Trượt đại học rồi, bác cả nhân tiệc mừng anh họ mà sỉ nhục nhà tôi, cướp mất nhà tổ, chỉ để lại căn nhà dột nát để cứu bố. Tôi vào núi hái thuốc, ngã xuống vực sâu, ai ngờ lại gặp thần hổ. Từ đó hiểu tiếng muông thú, cảm nhận được linh vật, dựa vào Đại Hưng Sơn để đổi đời. Thưa các bác các chú, hôm nay Diệu Tông đỗ đại học. Nó là Phượng Hoàng bay khỏi núi rồi. Diệu Tông giỏi thật đấy, chẳng bù Lâm Xuyên trượt đại học. Đồ vô dụng. Lâm Xuyên, trượt thì nhận mệnh đi. Bố cậu vì cậu mà gãy chân đấy. Mẹ cậu thì ốm đau, em gái cậu còn đi học. Nhà cậu là cái hố không đáy, cậu cả đời chỉ làm ruộng thôi. Nào, uống chén rượu đi, sau này tôi thành đạt sẽ cho cậu bát cơm. Anh cả, Lâm Xuyên trượt là ngoài ý muốn. Tôi có bán nhà cũng cho cháu nó học lại. Bán nhà bán cửa, ông lấy gì mà bán? 3 vạn nợ tôi, hôm nay phải trả đủ, anh, bố nó vừa ngã. Hừ, xin anh thư thả vài hôm. Thư thả cái gì? Mọi người làm chứng cho tôi. Diệu Tông nhà tôi đỗ đạt, tương lai rạng rỡ tổ tông. Mấy họ hàng nghèo hèn. Giải tán sớm đi, anh nói thế là sao? Không hiểu à, tôi muốn chia nhà. Nhà tổ, 10 mẫu ruộng tốt là của tôi, nhà dột dưới chân núi cho các người. 3 vạn nợ không thiếu một xu. Từ nay về sau, hai nhà cắt đứt quan hệ. Anh, nhà đó dột nát lắm. Tường nứt toác cả rồi, anh lấy hết đất tốt, lại bắt tôi gánh nợ, anh ép chúng tôi vào đường cùng. Bố, đừng cầu xin nó. Nhà đó chúng con nhận. 3 vạn nợ con sẽ trả đủ. Từ nay về sau, hai nhà không còn liên quan. Ai thèm dây dưa với lũ vô dụng các người. Không có tôi, cả nhà các người chỉ có nước húp cháo loãng. Tôi không tin. Dựa vào cả dãy Đại Hưng Sơn này mà tôi lại chết đói được sao? Phải vào núi tìm thuốc chữa bệnh cho bố đã. Ta là thần núi hổ, đã đánh thức tàn hồn của ta. Ta ban cho khả năng hiểu tiếng muông thú, cảm nhận được linh vật. Mỗi lần có được cơ duyên trong núi, sẽ giải khai một phần sức mạnh sơn trạch. Đã ký khế ước với thần núi hổ. Ái chà, con người này chưa chết. Nhân sâm 100 năm trong khe đá, sắp chín rục rồi, hời cho hắn rồi, mình nghe hiểu nó nói gì. Nó bảo trong khe đá có nhân sâm 100 năm. Chân bố mình được cứu rồi. Chính là nó, chỉ cần lấy được nó, nợ nhà mình sẽ trả hết. Dám cướp linh dược của ta, chán sống à? Sức mạnh thần núi. Chỉ có sức mạnh thần núi chưa đủ. Sẩy chân một bước, tôi vẫn bỏ mạng trong rừng. Nhưng sức mạnh thần hổ trấn áp được thú dữ. Lại sai khiến được muông thú tìm linh vật. Có bản lĩnh này, tôi nhất định tìm được đường sống cho cả nhà. Chủ quán có thu mua sâm rừng không? Nhìn cái bộ dạng nghèo kiết sắc kia. Có của ngon vật lạ gì, đưa tôi xem nào. Sâm trồng dưới tán rừng thôi, chưa đủ tuổi. Thấy cậu là học sinh, thương tình cho 100 đồng đấy, cầm lấy đi. 100 đồng. Đây là sâm rừng 100 năm hái trên vách đá đấy. Cậu lừa ai đấy, tôi không bán nữa. Thằng danh con. Đã vào tiệm Triệu lão hổ này rồi. Thì không đến lượt cậu quyết đâu. Chủ quán, xử lý thế nào ạ? Thằng danh này mang thuốc giả đến tế thế đường lừa đảo. Tịch thu hàng, đánh gãy chân rồi ném ra ngoài. Ông định cướp ngày à? Cướp đấy. Ở cái huyện này, chưa ai dám nói thế với Triệu lão hổ này, đánh nó cho tôi. Được, các người. Chán sống à? Cái gì? Mình là người hay là ma? Ông Triệu, tiệm ông náo nhiệt quá nhỉ? Tô Tổng. Sao bà lại tới đây à? Tôi mà không tới, thì ông định giết người trong tiệm của tôi à? Sâm rừng 100 năm thượng hạng đấy.
Tô Tổng, thằng nhãi này mang thuốc giả tới lừa tiền, tôi đang dạy dỗ nó đây. Thuốc giả? Ông, cái thứ đặt giữa quầy kia, cái gọi là bảo vật trấn tiệm ấy, huyết linh chi 500 năm, chẳng qua là dễ cây mục, hun lưu huỳnh, nhuộm tiết lợn. Đi kiểm tra đi. Tô Tổng, là đồ giả thật ạ. Triệu lão hổ, ông to gan lắm. Dám đập phá uy tín của Tô Thị à? Từ hôm nay, tôi hủy tư cách đại lý của ông, chuẩn bị đi tù đi. Tô Tổng, sai rồi, xin bà cho tôi cơ hội, cút. Nặng 4 lạng 8, rễ củ còn nguyên vẹn, 100 năm tuổi rồi. Triệu lão hổ định lừa tôi à? Coi tôi là kẻ ngốc sao? Cô quả là người sành, tôi không nói thách, sâm quý hiếm lắm. 10 vạn không đắt, bị vây mà vẫn giữ được sâm, khí chất thật lạ. Chẳng giống dân quê. Lâm Xuyên, củ sâm này. Tô Thị trả 10 vạn. Thẻ này không ghi tên, đủ 10 vạn đấy, mật khẩu 6 số cuối. Được, chốt nhé. Thằng bé này lạ thật. Đi tra gốc gác nó. Vâng, thưa cô. Chú hai, chia nhà thì chia. 3 vạn nợ vẫn còn đó. Hôm nay phải trả, không thiếu một xu. Anh, nhà mới dọn đến. Lâm Xuyên chưa về, anh đã đến ép nợ, cho chúng tôi thư thả, tôi sẽ trả đủ tiền. Bố ơi, thằng Lâm Xuyên chắc chết rục trong rừng rồi. Đằng nào chúng nó cũng không có 3 vạn đâu. Cứ vơ hết đồ đạc, cả cái xe lăn kia đi. Gỡ gạc được đồng nào hay đồng ấy, phải, nợ thì phải trả. Đạo lý rõ ràng. Không có 3 vạn à, hôm nay tôi đập nát cái xe này. Mẹ nó ơi! Lũ khốn nạn! Tôi liều với các ngươi. Anh về rồi. Lâm Xuyên, mày chưa chết à? Chưa chết thì tốt, đã về rồi thì, trả ngay 3 vạn nợ tôi đi. Hôm nay không trả tiền, tôi cho người dọn sạch cái nhà này. Muốn tiền à? Thẻ này 10 vạn, 3 vạn trả nợ, còn lại là tiền mổ cho bố tôi, cầm lấy tiền đi, cút khỏi nhà tôi ngay. Cái thẻ nhựa này mày lừa ai đấy? Mày dám giỡn mặt à? Đây là tiền bán sâm cho tập đoàn Tô Thị đấy. Tôi chuyển ông 3 vạn, nợ nần từ nay xóa sạch, lấy thêm một xu, tôi báo công an đấy. Tiền sâm 10 vạn, Tô Thị trả đấy. Thằng trượt đại học như ông, sao quen được bà chủ Tô, cút ngay cho tôi. Đứa nào bén mảng đến đây, thì đừng trách. Có 10 vạn thật à, cỏ dại trên núi mà bán được 10 vạn. 3 vạn đã tới, giấy nợ đưa đây, từ hôm nay, hai nhà không nợ nhau. Hôm nay ông may đấy, liệu hồn đấy. 3 vạn đã trả xong. Từ nay, không ai ép được mình nữa. Mất 3 vạn nhanh thế. Tiền con đổi mạng trên vách đá đấy. Bố, tiền còn kiếm được. Lưng bố mà để lâu, cả đời không đứng dậy nổi, bác cả lấy hết đất tốt. Chỉ cho mình căn nhà nát, lại còn ép con trả nợ. Thế mà gọi là người thân sao? Anh, em không học nữa, tiền học để bố chữa bệnh. Em cũng đi làm thuê được, vớ vẩn, bố phải chữa. Em cũng phải đi học, nhà này chưa đến lượt em gánh vác. Lâm Xuyên, bố thà liệt còn hơn. Không để con đi liều mạng ở vách đá nữa, bố, trước con vào núi là may rủi thôi, giờ con biết nhận thuốc rồi, biết tranh thu giữ, đây không phải liều mạng, là đường để nhà mình đổi đời, con nhà người ta chờ đi đại học, con lại phải nuôi cả nhà, mẹ xót lắm. Mẹ yên tâm đi, trượt đại học không có nghĩa là con thua, dù không học đại học, con vẫn lo cho cả nhà mình sung túc. Alo, giường mổ của bố anh đã có rồi, trước mai nộp trước 5 vạn, quá hạn phải xếp hàng lại, để lại giường cho tôi, 5 vạn tôi chuyển ngay. Chỉ còn lại 2 vạn. Tiền thuốc, tiền học, sửa nhà. Thứ nào mà chẳng cần tiền, bố yên tâm đi, 2 vạn đủ lo liệu một thời gian, chờ bố mổ xong. Con sẽ kiếm đủ tiền. Tiền sâm nhận được chưa? Sáng mai tôi cho xe đón bố anh đi viện. Tôi nhận được rồi, đủ cứu mạng bố tôi, tiền xe trừ vào đợt hàng sau. Cầm 10 vạn trong tay, cậu ta không hề lấy lòng tôi, việc đầu tiên là đóng viện phí cho bố. Cậu ta khác hẳn những người tôi từng gặp. Nếu cậu còn tìm được loại sâm này, hãy gọi tôi trước, tôi không để cậu thiệt đâu. Lần tới có lẽ phải phiền, Tô Tổng đích thân về làng xem hàng, một củ sâm mà bán được 10 vạn. Cái nhà nát này sát cửa rừng, của ngon vật lạ nó chiếm hết, núi đâu phải của nó, phải chiếm lại nhà trước, rồi dình xem nó vào rừng lối nào. Lâm Xuyên, nhà này thành của cậu từ bao giờ? Đây là tổ nghiệp nhà họ Lâm, sao nhà cậu được chiếm riêng?
Trong giấy phân chia tài sản, nhà tổ và đất tốt đã chia cho các người rồi, nhà này của tôi, dứt khoát đi. Định lật lọng à? Tôi sắp đi học đại học, đất này tôi xây nhà. Diệu Tông, chưa đủ sao? Còn tranh cả nhà rột. Còn chút lương tâm không? Sâm ở Đại Hưng Sơn, của tổ tiên để lại, phải chia đôi tiền đó. Núi không phải của riêng, tôi liều mạng mới hái được. Không liên quan đến anh. Bố nó bị thương rồi, anh mặc kệ sao? Lâm Xuyên ngã vực, anh mong nó chết, còn mặt mũi đòi tiền nhà. Tôi là sinh viên đấy, nó chỉ là thằng nông dân. Sẽ có lúc phải lại tôi, anh tôi kiếm 10 vạn. Đại học kiếm được thế không? Con danh con, chỗ này không đến lượt mày, bỏ tay ra. Đừng dọa em tôi cho anh biết tay. 2 vạn này đóng học phí. Đợi nó nên người, cả nhà các người còn được nhờ. Định lấy tiền cứu mạng của bố tôi cho con bà nở mày nở mặt à? Bà cũng xứng sao? Đánh người lớn rồi, thằng nhà quê này có tí tiền bẩn mà dám đánh cả bác mình. Cút. Tôi có nghèo cả đời, cũng không thèm nhờ vả con bà. Nhà này là của tôi, nợ tôi cũng trả rồi. Còn dám làm càn, tôi sẽ mang giấy tờ kiện các người tội xâm phạm gia cư. Lâm Xuyên, đừng có đắc ý, Đại Hưng Sơn rộng thế, không phải lúc nào mày cũng may mắn thế đâu. Vậy thì cứ mở mắt ra mà nhìn, tôi kiếm được 10 vạn đầu thì sẽ kiếm được cái thứ hai, thứ ba. Được, cứ chờ đấy. Lâm Xuyên vừa nói đợt dược liệu tới, mai chắc chắn sẽ vào núi. Chỉ cần bám theo nó là tìm được chỗ lấy thuốc. Nó mới thi xong mà còn tìm được. Cớ sao lợi lộc lại về tay nó hết, mai tao dẫn người theo. Nó đào gì? Tao cướp cái đó. Bố phẫu thuật mai, nhà còn 2 vạn. Tôi phải tìm cách kiếm tiền từ rừng. Cơ hội đây rồi. Xin ngài cứu chú ong. Nó bị nhựa cây dính, gãy cánh mất. Dẫn tôi đi cứu nó. Tìm dược liệu quý cho tôi. Đừng chạm vào cánh. Kéo nữa là hỏng, tôi không bay được. Đứng yên, tôi gỡ nhựa. Cứu được rồi. Ngài cứu chú ong. Tôi không cướp tổ. Tôi chỉ lấy ít mật, để lại cho các chú. Chúng tôi biết ơn ngài. Vách đá có cỏ xanh sáng. Người sẽ thích lắm. Để chúng tôi dẫn đi, vách đá, tím ngắt, thơm mùi thuốc. Là thạch hộc hoang. Đúng là cực phẩm. Tính lâu dài, còn quý hơn sâm trăm năm. Nhổ sạch chỉ được một lần. Để lại rễ nó còn mọc tiếp. Tôi cần đường làm ăn lâu dài, chứ không phải chộp giật. Cô Tô, nhớ lời tôi dặn tới xem hàng không? Thạch hộc rừng cực phẩm, còn có mật ong rừng, cô có dám nhận không? Đưa máy lại gần mặt cắt đi. Nhựa và độ tươi đều chuẩn. Lâm Xuyên, sao cậu tìm được loại này? Đó là tài của tôi. Cô cứ chuẩn bị tiền là được. Trong thời gian ngắn thế này, cậu ta lại tìm được đường kiếm tiền. Cậu ta không phải may mắn, cậu ta thực sự biết nghề rừng. Giữ kỹ hàng cho tôi đưa người tới tận nơi, hàng chuẩn là được. Tô Thị bao hết. Tô Thị bao hết. Giỏ này đáng mấy chục vạn. Chỉ cần cướp giữa đường, là tôi đổi đời. Cầm gậy ra đường xuống núi. Lâm Xuyên có giỏ hàng quý giá. Lâm Xuyên đặt giỏ xuống. Đừng hòng mang được gì xuống núi. Hóa ra là ông bám đuôi tôi từ nhà cũ tới đây. Chiếm nhà không được. Giờ quay sang cướp đồ à? Đại Hưng Sơn đâu phải của nhà ông. Đồ trong núi ai lấy được là của người đó. Anh Diệu Tông để mắt tới hàng của cậu là nể mặt cậu đấy. Núi không phải của tôi, cũng chẳng phải của Lâm Diệu Tông. Đồ này tôi leo vách đá mới hái được. Các người muốn lấy, phải hỏi xem tôi có đồng ý không. Cậu là kẻ trượt đại học, cầm mấy chục vạn cũng phí. Tôi là sinh viên đại học, tiền vào tay tôi mới đẻ ra tiền. Sách chưa đọc ngày nào, đã học thói cướp bóc rồi. Giấy báo đỗ dạy cậu làm cướp à? Rượu mời không uống. Đánh gãy chân nó, lấy cả điện thoại và sọt đi. Chúng xông vào lãnh địa lợn rừng rồi, dù tôi không ra tay, lợn rừng cũng sẽ tấn công. Dám quấy nhiễu con non của ta. Húc chết chúng, tiếng gì thế? Nhiều lợn rừng quá, Lâm Xuyên, cậu cố tình đúng không? Chẳng phải ông nói ai cướp được là của người đó sao? Lợn rừng ở đây, ông ra mà cướp đi.
Lâm Xuyên, cứu tôi với, tôi không muốn chết. Dừng lại. Con non không sao. Tất cả lui về đi. Sơn Quân ra lệnh rồi, đi thôi. Tôi ghi âm hết chuyện các ông cướp bóc rồi. Còn dám làm càn lần nữa, tự biết hậu quả đấy. Chẳng qua ông may mắn thôi, gặp đúng lúc lợn rừng đi qua, đừng có dọa tôi. Đoàn xe này chắc chắn tìm tôi, đợi tôi bắt mối được với ông chủ trên phố, xử lý Lâm Xuyên cũng chưa muộn, coi như ông may, tôi có việc gấp, lần sau ông không may thế đâu, vừa nãy còn kêu cứu, giờ đã mơ mộng làm giàu rồi. Diệu Tông là sinh viên duy nhất của làng ta, ông chủ trên phố chắc chắn tìm nó. Chưa nhập học đã quen người tầm cỡ thế này. Nhà họ sắp có Phượng Hoàng rồi. Đợi tôi bàn xong với ông chủ, cho mọi người thấy thế nào là quan hệ của sinh viên. Cẩn thận. Cảm ơn anh. Đường làng khó đi, giày cô không hợp leo núi. Tay anh đầy vết xước, đỡ tôi rất vững. Anh ấy đáng tin hơn kẻ chỉ biết nói suông. Chào cô Tô, tôi là Lâm Diệu Tông. Cô đến tìm tôi. Tôi không quen anh. Cô Tô, nó sắp là sinh viên rồi. Lâm Xuyên chỉ biết đi nhặt nhạnh. Cô đừng để nó lừa. Thẻ 10 vạn đó không rõ nguồn gốc. Chắc là trộm của Tô Thị. Thẻ đó tôi đưa. Nhân sâm cậu ấy bán cho Tô Thị. Giá trị còn cao hơn thế. Cỏ dại sao đáng 10 vạn? Phải. Giấy tờ, chứng từ đủ cả. Lâm Xuyên là đối tác của Tô Thị, cũng là khách quý của tôi. Cái gì? Khách quý? Nó thì có gì? Vì tôi tìm được thứ mà anh tìm 10 lần không thấy. Câu trả lời này đủ chưa? Đại học chưa học xong, đã dám nhận vơ quan hệ, mặt dày thật đấy. Lâm Xuyên kiếm 10 vạn một ngày, nó chỉ biết cướp giỏ của em họ. Tôi chỉ lo cho nhà cung cấp thôi sao? Tại sao thấy cậu ấy bị thương? Lòng tôi lại thắt lại. Cô Tô, hàng này không thể tính giá chợ được. Thạch hộc hoang dã, nhựa và dược tính đều là thượng hạng. 2 hũ mật ong rừng, độ tinh khiết trên 9 phần. Thạch hộc với mật ong, 30 vạn. Tô Thị lấy hết. 30 vạn, nó vào rừng nửa ngày kiếm được 30 vạn. Không thể nào, sao nó kiếm được nhiều thế? Vì đó là bản lĩnh của tôi. Ông vào đó chỉ có lạc đường thôi. Tôi biết nhận thuốc, tránh hiểm nguy. Để mang hàng về, chẳng qua là mấy cọng cỏ dại. Mai tôi dẫn người đào sạch vách đá. Vẫn bán được 30 vạn. Thân già với cây non còn không phân biệt được. Mà đòi đi đào thuốc. Ông chỉ làm hỏng cả vườn thuốc thôi. Tiền này là nhặt từ trong núi ra. Phải chia cho Diệu Tông một nửa. Bố tôi ngã bị thương, các người chẳng bỏ ra đồng nào. Tôi rơi xuống vực. Các người chẳng tìm lấy 1 phút. Giờ lại đòi chia tiền. Tô Thị không chỉ mua hàng núi, mà là khả năng tìm và cung ứng của Lâm Xuyên. Ai dám cướp hàng, tôi sẽ cho luật sư tìm đến. Cô Tô, cô nên nghĩ kỹ, đợi thuốc đào hết rồi, thằng trượt đại học này vẫn là kẻ nghèo kiết xác, dược liệu sẽ mọc lại, mật sẽ lại có. Ông đợi được đến lúc tôi nghèo sao? Lâm Xuyên, Tô Thị mời cậu làm người tìm hàng độc quyền. Lương năm 20 vạn. Tô Thị mời cậu làm người tìm hàng độc quyền. Lương năm 20 vạn. Mỗi đợt hàng tính riêng. Độc quyền thì được, không được ép giá tôi. Tôi chỉ đảm bảo ưu tiên cho Tô Thị, không nhận ép giá, 30 vạn trước mắt. Cậu ta vẫn giữ được tỉnh táo, biết mình không chỉ cần tiền nhanh. Không đơn giản chút nào, lần đầu ký hợp đồng đã biết giữ quyền định giá. Được, sửa theo ý cậu. Cô tin tôi thế sao? Không sợ tôi không có hàng tốt.
Tôi tin anh, không phải Đại Hưng Sơn. Hợp tác vui vẻ. Lương năm 20 vạn, tiền hàng tính riêng. Đại học cũng chẳng kiếm được việc này. Có Lâm Xuyên ở đây. Nhà họ Lâm đổi vận rồi, sắp ngóc đầu lên được rồi. Dựa vào cái gì? Nó lấy tư cách gì mà được việc tốt thế? Lâm Xuyên, lịch mổ của bố cậu xong rồi, hôm nay phải nhập viện ngay, sáng mai mổ. Vâng, tôi đưa bố đi ngay. Xe ở đây rồi, về đón bác thôi. Tôi đi cùng các anh. Lại làm phiền cô rồi. Tiền xe cứ trừ vào tiền hàng sau. Được, cứ theo anh. Đưa bác đi trước đi, đừng để lỡ ca mổ. Vừa kiếm được đã nướng vào viện. Chữa bệnh là cái hố không đáy. Xem còn lại được bao nhiêu. May mắn thì làm được gì. Đợi đào hết thuốc rồi. Cậu vẫn chỉ là thằng thất học thôi. Tôi kiếm được 300.000 đầu, thì sẽ kiếm được thêm nữa. Ông rảnh rỗi soi mói tiền tôi, chi bằng lo xem học đại học ai nuôi. Anh ơi, bố vào 2 tiếng rồi. Sao chưa ra à? Bác sĩ bảo ca mổ mất mấy tiếng, cứ yên tâm chờ đi. Anh bận từ nãy chưa uống ngụm nước, anh mà đổ bệnh, ai lo cho người nhà? Cảm ơn cô Tô. Hôm nay không có cô, bố tôi khó mà nhập viện suôn sẻ. Muốn cảm ơn tôi, lần tới đừng bán mạng kiếm tiền. Cô Tô đang lo cho tôi sao? Thôi, cô Tô đẹp thật. Nhưng kiếm tiền vẫn quan trọng hơn. Tôi không rảnh nghĩ chuyện khác. Được. Ca mổ thành công, nhưng chấn thương lâu rồi, cần đeo nẹp, uống thuốc và tập phục hồi. Cần thêm 50.000 nữa, thành công rồi. Bố nó còn đứng dậy được. Chỉ cần tập theo kế hoạch, hy vọng đi lại được rất lớn. Tốt quá anh ơi. May mà có anh trong nhà. Yên tâm đi em. Ngày lành của mình còn ở phía trước. Lâm Xuyên nó giỏi thật đấy. Anh, bố mổ xong rồi. Nhà mình sẽ khá lên đúng không anh? Tất nhiên rồi. Bố sẽ đứng dậy được. Nhà mình cũng sẽ sửa lại. Em phải tiếp tục đi học. Lâm Xuyên, trên mấy gốc cây mục ở sườn Bắc mọc đầy nấm trắng. Anh chắc chắn thích. Nấm trắng trên gỗ mục. Chẳng lẽ là cả vạt nấm hổ thủ hoang dã? Tiền phục hồi chức năng. Có chỗ lo rồi. Tiểu Xuyên, phục hồi mất 5 vạn nữa. Đừng vì bố mà leo vách đá nữa. Bố đứng dậy được hay không tùy số. Bố đã qua ca mổ rồi. Sao lại chịu thua lúc này? Con chỉ lên rừng cây mục sườn Bắc. Không phải vách đá. Trong rừng làm gì có chỗ nào an toàn. Nhớ mang dây với thuốc, trước tối phải về đấy. Mẹ yên tâm đi, con biết tính mà. Là bố vô dụng. Bố nằm liệt giường. Lại để con phải vất vả. Bố cứ tĩnh dưỡng đi. Đợi bố khỏe lại, mình cùng giữ lấy cái nhà này. Ngay đằng kia, nấm lớn nhanh thật, không hái là sâu ăn hết. Trắng muốt, chẳng có vết sâu nào, cả một vạt lớn thế này, được khối tiền đấy. Nấm non để lại nuôi tiếp. Chụp ảnh gửi Tô Tuyết. Cô ấy chắc chắn lấy lâu dài. Hóa ra nấm mọc trên cây mục. Đợi nó đi rồi, mình sẽ chặt sạch cả vạt này. Không được, không được, thân cây rỗng tuếch. Hái nấm tưởng dễ ăn, nhưng chọn nhầm cây. Là mất mạng như chơi. Hầu đầu cô cùng mồi nhử này. Chuyến này chắc chắn lãi to. Ống kính lìa sát vốc nấm hầu thủ.
quay cả cánh rừng. Nhiều cây đã chín, vách đá còn mọc đầy mộc nhĩ đá. Cô Tô ăn nổi không? Tôi thừa sức. Chỉ cần đủ số lượng như hình, lô này ít cũng 40 vạn. 40 vạn mới là giá sản. Tôi về gọi người ngay. Mai dọn sạch chỗ này. Lâm Xuyên, cậu đến muộn rồi. Tôi đào từ lúc chưa sáng. Chỗ này là của tôi. Nấm chín chỉ lấy phần ngũ. Túi anh toàn nấm non. Chẳng đáng bao nhiêu. Nấm non không có giá trị. Lẫn gỗ mục chỉ có thối. Anh làm hỏng chục bông rồi. Chỗ này bán không nổi 100 đồng. Cùng một loại nấm, sao của hắn bán được 40 vạn? Vì tôi biết cái gì nên hái, cái gì nên để lại. Anh cầm quốc xịn cũng chỉ là kẻ ngoại đạo không biết hàng. Chú cứ hạ dao từ đây. Phải thật chắc tay, chồi non, cấm đụng vào. Theo Lâm Xuyên mới biết, không phải cứ thấy là đào. Để lại chồi non. Sang năm còn có cái mà thu. Đợi tôi sắm đủ đồ. Ắt tìm được thứ đắt giá hơn. Đường này sát ruộng nhà tôi. Muốn chở hàng qua đây, nộp 10 vạn tiền lộ phí. Nhà cũ với lối vào núi là của nhà họ Lâm. Chia 10 vạn cho Diệu Tông không quá đáng. Đây là đường chung của làng, chẳng phải bờ ruộng nhà ông. Giấy tờ phân chia đã ghi rõ ràng. Nhà cũ thuộc về chúng tôi, không liên quan đến các người, tôi cứ không cho đấy. Nấm hầu thủ hỏng rồi, để xem ông bán kiểu gì. Đường này cả làng đi mấy chục năm rồi, sao thành của ông từ bao giờ? Ông chỉ là ghen tức ở với Lâm Xuyên, thật là. Khỏe thế nhỉ? Ông còn là người không? Còn dám lấy đường chung tống tiền tôi? Tôi đưa băng ghi âm cho công an đấy. Nấm hầu thủ, thạch nhĩ đều đạt chuẩn. Trừ tiền xe lần trước. Giá trị thực 45 vạn. 45 vạn, đủ tiền chữa bệnh cho bố rồi. Mới chỉ là đợt đầu thôi, chỉ cần giữ được nguồn hàng, sau này còn hái được tiếp. 45 vạn thấm thía gì? Lần tới tôi mang đồ nghề vào núi. Báu vật chắc chắn là của tôi. 5 vạn tiền thuốc thang đã về rồi. 7 ngày nữa là tập đứng được rồi. Chỉ cần đứng dậy giúp được con. Thân già này chịu được hết. Bố cứ nghe bác sĩ đi. Việc nhà cứ để con lo. Trước bố vào núi nuôi gia đình, giờ lại đè nặng lên vai con, bố thấy xót xa quá. Đợi bố đứng dậy, giúp con trông hàng, ghi sổ. Nhà mình cùng làm với nhau. Chẳng ai làm khổ ai cả. Anh ơi, em được ngồi đây học bài thật à? Trời mưa không phải hứng chậu nữa à? Để anh sửa mái, tường với cửa trước, đợi bố về. Bố còn có chỗ an toàn mà tập đi. Ai cho phép các người sửa? Cái nhà nát này là của dòng họ Lâm. Lúc dột thì không nhận, giờ có giá rồi lại đòi chia. Giấy tờ có tên các người không? Chú dựa vào Đại Hưng Sơn kiếm tiền thì phải lo cho Diệu Tông. Nó là sinh viên đại học, sau này còn rạng danh dòng họ. Anh tôi đã kiếm được mấy trăm nghìn. Các người ngoài việc đến cướp tiền thì còn làm được gì cho cái nhà này? Nhà này của tôi tiêu bao nhiêu không liên quan đến các người, còn xông vào nữa tôi báo công an đấy. Chú, để xem chú đắc ý được mấy hôm. Xe này 10 vạn, chở hàng rừng, đi đường xấu là chuẩn, xe tốt thì chốt. Được. Đây là tiền học đại học của con đấy. Tiêu hết rồi nhập học tính sao? Lâm Xuyên đi một chuyến là có 45 vạn. Tôi chỉ cần tìm được bảo vật một lần, học phí đáng là bao, sau này tôi lái xe sang đi nhập học. Diệu Tông nói đúng đấy. Trang bị càng xịn, đồ đào được càng giá trị. Lâm Xuyên, 45 vạn tới phải là của tôi.
Đừng lại gần, loài người toàn muốn vặt lông ta. Lại gần là tôi cắn chết đấy. Đứng ngưng. Bẫy cắm sâu rồi, đừng giãy. Hỏng cánh đấy. Để tôi gỡ bẫy cho. Khí tức của Sơn Quân. Rõ ràng anh có thể ép tôi, sao lại để tôi cào bị thương? Tôi có sức không có nghĩa là bắt nạt cậu. Cậu cho tôi manh mối, tôi chữa thương cho cậu, ai cũng không nợ, nói chuyện với con chim mãi. Lâm Xuyên tưởng mình là thần núi à? Phải theo dõi nó, xem nó đi đâu. Mẹ bảo bác ổn rồi. Sao anh không ở viện, lại vào núi à? Tôi không quản anh đi đâu, nhưng anh hứa không bán mạng lấy tiền rồi. Anh lại bị thương à? Qua điện thoại mà cũng biết, anh đang hít hà vì đau. Xử lý vết thương đi, về làng gửi ảnh cho tôi. Sơn Quân cứu tôi không thể nhận ơn không. Trên lôi kích nhai có linh chi, cây to nhất đêm sẽ phát sáng. Cả vạt linh chi đỏ, chỉ cần đủ dược tính, giá trị hơn nấm hầu thủ, tôi mới sắm đồ nghề xịn. Phen này tôi phải nhanh hơn Lâm Xuyên. Linh chi đỏ đã chín, nhưng bệ đá đang nứt. Chậm một ngày thôi, cả vạt linh chi rơi xuống vực. Cây to nhất ở cuối bệ đá. Đêm qua đá lại rơi. Chẳng trụ được lâu đâu. Vách trái bạc màu, không chịu nổi lực, tôi vòng qua bên phải, cố định 2 sợi dây. Nhìn mãi chẳng dám leo. Đồ cũ thì làm ăn gì, bộ này tôi tốn mấy vạn, để tôi cho ông thấy thế nào là chuyên nghiệp, lối thắt đó rỗng ruột. Ông dẫm lên là tự sát. Còn làm hỏng cả vạt linh chi, đừng có ra vẻ. Thằng trượt đại học, biết được mấy chữ, mà đòi dạy đời tôi. Lâm Diệu Tông, tránh ra. Lâm Diệu Tông, dẫm bừa là sập vách đấy. Muốn chết thì đừng kéo tôi theo. Đá vốn đã lỏng, do anh nhát gan, đừng đổ tại tôi. Vị trí anh gửi đứng yên nửa tiếng rồi. Lâm Xuyên, anh gặp nguy hiểm à? Tôi đang tìm đường an toàn ở lôi kích nhai. Tôi không làm liều đâu, đừng có cố quá, gửi lại vị trí đi, tôi dẫn người qua ngay. Đá rơi liên tục, đông người lại nguy hiểm. Xuống núi tôi gọi lại. Linh Chi Vương là của tôi. Anh cứ đứng dưới mà nhìn. Điểm bám tuột rồi, dây sắp đứt rồi. Dưới đó không có chỗ đặt chân. Tốt nhất là ngã chết đi. Sau này không ai tranh bảo vật Đại Hưng Sơn với tôi nữa. Sức mạnh sơn thần. Sang phải 3 bước là Linh Chi Vương. Tôi lấy được rồi, to thật đấy, ít cũng bán được 800.000. Đó là nấm móng cây. Mũ nấm không có vân đỏ, gốc đen rồi. Mang về cho lợn nó còn chê. Giống hệt nhau, ông bảo không đáng tiền là không đáng à? Tô thị không lấy, tôi tự đi bán. Cứu tôi, đá sập rồi. Lùi lại, đừng nhúc nhích. Cả hai đứa mình rơi xuống đấy. Không cần ông cứu. Đợi tôi bán được giá cao. Đừng có mà ghen ăn tức ở. Cái to nhất sắp rơi rồi. Chim ưng núi tìm linh chi. Đây là cơ duyên trong núi. Ban cho mắt ưng. Nhìn thấu núi rừng. Tôi có thể mượn mắt chim ưng. Đường núi, vách đá, kẻ giấu mặt. Không thoát được mắt tôi. Linh chi trong ảnh, tôi trả 1 triệu, đặt cọc 5 vạn. Mai phải giao hàng. 1 triệu, được cả ông chủ. Không vấn đề gì. Không có hàng tương đương. Đền gấp đôi tiền cọc. Yên tâm đi. Không ai cướp được đâu. Hôm nay cô Tô không đi giày cao gót, cuối cùng cũng biết đường làng khó đi rồi, có người cứ vào núi là bị thương, tôi mà trẹo chân thì ai dìu về. Vân đỏ nguyên vẹn, thịt nấm chắc nịch, độ hóa gỗ rất cao. Cây này ít nhất là linh chi 100 năm, 12 cây còn lại cũng chín hết rồi. Ồ, theo giá đã định, cả lô 80 vạn, trả đủ tiền mặt. Chốt nhé, vội ký gì thế? Cô Tô Tuyết cậy cậu thích cô ta, cố tình bớt 20 vạn, cậu còn ngốc nghếch đếm tiền cho cô ta, ông chủ Mã trả 100 vạn, hơn bên Tô thị 20 vạn. Chênh 20 vạn không phải ít đâu. Tô thị ép giá à? Ưu tiên mua chứ không phải ép mua. Điều kiện là thật, Lâm Xuyên tự chọn đi.
Trả trước 5 vạn, chất nấm lên xe, đợi tôi bán lại. 95 vạn còn lại trả đủ không thiếu xu nào, đưa giấy tờ chứng minh tài chính ra đây. Đủ 1 triệu mới bán. Khi đó ông cứ chở đi, dân quê làm ăn, bày vẽ lắm thế, tôi còn quỵt tiền ông sao? Hàng đưa trước, rủi ro tôi chịu. Tiền còn lại đợi ông bán xong, nhỡ hàng hỏng thì sao, hoặc ông không bán được thì sao? 950 vạn đó ai trả? Hợp đồng ghi rõ hao hụt, trả hàng thì người bán chịu hết. Ông không phải mua giá cao, mà là mướt tay không bắt giặc. Người ta đã đưa 5 vạn rồi Lâm Xuyên, vì lấy lòng Tô Tuyết, mà 1 triệu dâng tận miệng cũng chê, 80 vạn trả ngay. 1 triệu chỉ là lời suông, tôi chỉ tin tiền và hợp đồng, chứ không tin ai nói to. Không đưa đủ tiền, thì đừng hòng đụng vào Linh Chi. Ảnh là ông gửi, tiền cọc cũng ông nhận. Lâm Xuyên không bán thì ông phải đưa Linh Chi ra đây, của tôi giống hệt của cậu ta. Nhỏ hơn chút cũng đáng 1 triệu. Của Lâm Xuyên là xích văn linh chi, đống này toàn nấm lim giả. Mấy cây kia non quá, chẳng đáng 1.000 đồng. Dùng ảnh người khác lừa tôi, trả lại 5 vạn tiền cọc, bồi thường thêm 5 vạn. Ảnh là tôi chụp, Lâm Xuyên cướp nấm trước. Ông bám đuôi chụp lén, còn giả làm chủ hàng nhận cọc. Không đền nổi thì trách tôi, anh em cả mà, đưa 2 cây cho Diệu Tông thì sao? Lúc nó cướp hàng của tôi, nó có coi tôi là em không? Tại sao tôi phải chịu? Diệu Tông tiêu hết tiền học rồi. Đền 10 vạn này, nó lấy gì đi học? Tại Lâm Xuyên cả, nó đưa lớn thì đâu ra chuyện này. Không làm được mà còn nhận bừa. Còn làm càn, tôi không tha cho ông đâu. Hết thêm 20 vạn, ông còn đọc nổi hợp đồng không? Tôi không nhìn nhầm người. Tô Tổng thu mua đúng giá, tôi không đổi người mua vì lời hứa suông. 800.000 đã chuyển, lần tới ai trả cao hơn, tôi vẫn để ông chọn. Chỉ cần Tô Thị không ép giá, quyền ưu tiên thu mua của cô vẫn còn hiệu lực. Cậu ấy từ chối giá ảo, là tin tưởng tôi, cũng là người biết làm ăn. Chẳng qua là gặp may thôi, lần tới tôi nhất định tìm được bảo vật trước ông. Sau Thác Sơn Quân có cái hang, cửa hang có con chó sắp chết đói. Mái nhà hết rột rồi, tường cũng vá xong rồi, Lâm Xuyên. Đều là tiền con vào rừng kiếm được. Nhà 8 vạn, xe 10 vạn, viện phí 5 vạn. 2 lần thu được 1.250.000, cộng thêm 320.000 cũ, còn dư 1.340.000. Trước kia vì 3 vạn mà bị đòi nợ tận cửa, giờ không phải đếm từng đồng nữa rồi. Bố, bàn học anh mua cho con đấy. Đợi bố khỏe lại, bố ngồi cạnh ghi sổ cho anh nhé. Bố nhất định sẽ đứng dậy, không để Lâm Xuyên gánh vác một mình nữa. Hơn 1 triệu bạc, ta giữ lấy nhà cửa ruộng vườn. Chẳng bằng họ. Cướp sẵn vô ích. Tôi phải cướp đường đi của nó, cũng trước bảo vật. Lần trước chỉ lo kiểm hàng, nay mới thấy sân nhà ông gọn gàng phết. Sau này cứ qua chơi, để còn thấy nó khấm khá lên. Bản sao hợp đồng đây. Lần tới vào chỗ nguy hiểm, nhớ báo tôi. Được, xuống núi tôi gọi cô đầu tiên. Cuộc gọi đầu tiên khi xuống núi. Nó có biết câu này dễ gây hiểu lầm không nhỉ? Con chó ở trong đó. Nó không ra ngoài 2 ngày rồi. Đừng sợ. Tôi đến cứu mày đây. Đừng vào, dưới đất rỗng cả đấy. Bước thêm bước nữa, mày sẽ rơi xuống hố tử thần. Bẫy thợ săn ngày xưa đấy. Mày đứng dậy được không? Tôi không đứng được. 2 chân sau bị kẹt bẫy rồi. Cột đá treo được dây, quăng dây qua đi, giẫm mép hố mà vòng qua. Tại sao anh cứu tôi? Anh cứu tôi 1 lần, tôi cũng cứu anh 1 lần. Xương không gãy, chỉ bị căng cơ. Thay thuốc vài hôm là đi được. Khỏi là tốt rồi. Sau nhớ cẩn thận. Anh, nó cứ theo ông mãi. Chắc nó muốn ở lại nhà mình.
Chó này khôn đấy. Giữ nó lại đi anh, đặt tên cho nó đi. Đã muốn ở lại, thì ở lại đi. Từ nay gọi là Truy Phong, đi tìm bảo vật với tôi, dưới dốc Bắc có nhiều củ ngọt lắm. Củ ngọt. Quanh đó có tơ nấm trắng không? Có, thơm lắm. Nằm dưới lá mục đấy. Đó là thiên ma hoang dã. Sáng mai mình lên dốc Bắc. Truy Phong mới khỏi đau. Đừng đi sâu quá, trời tối phải về ngay. Bố, con biết rồi, hôm nay chỉ đi xem vị trí thôi. Đi theo lối này. Qua cây đổ kia là tới. Tôi chụp lại đường đi đã. Đợi cậu ấy xuống núi, tôi cứ lần theo dấu chân mà đào, đừng dẫm vào đây, dưới đất rỗng đấy. Toàn cành mục. Dẫm vào là trượt ngay. Ngay dưới này, thơm quá. Thiên ma hoang dã thật, lại còn lâu năm. Đừng động vào ổ nấm. Tôi gửi vị trí cho Tô Tuyết đây, để cô ấy cử người đến xem. Mặt cắt khít quá, nhiều nhựa thật. Thiên ma thượng hạng đấy. Nhìn quy mô này xem, cả đống này phải 1.000.000 bạc. Mai tôi dẫn mọi người vào lấy. 1.000.000 bạc này phải là của tôi. Bố, Lâm Xuyên tìm thấy thiên ma 1.000.000 bạc ở Sơn Bắc. Tối nay mình đi đào trước đi. Diệu Tông, tối quá. Sẩy chân thì sao? Lâm Xuyên đi được, mình cũng đi được, cứ theo dấu chân là chuẩn. Đào sạch, không chừa cây nào. Không để lại cho nó cọng nào. Chờ trời sáng, mình bán cho lái buôn lấy tiền. Đào thế này đứt hết sợi nấm rồi. Toàn thiên ma non. Mất hết cả nước rồi, thiên ma hoang dã Bắc hố đấy, đáng 1.000.000 bạc, đừng hòng ép giá. Đồ nát này để 2 hôm là thối, cùng lắm cho 2 vạn, không bán thì tôi đi, bán, 2 vạn thì bán, còn hơn để thối trong tay. Vì 2 vạn mà phá nát luống nấm, thật là mất mặt. Luống nấm ngoài bị đào nát cả rồi. Họ không biết quy tắc thu hoạch. Chỉ đào thiên ma non bên ngoài, thiên ma ngon nhất ở sau sườn núi. Họ không tìm thấy đâu. Khu lõi vẫn nguyên vẹn. Lứa này đáng ít nhất 1.200.000. Hôm nay khoanh vùng, mai gọi dân làng đến thu hoạch. Vạch đỏ thu thiên ma già, vạch vàng để lại thiên ma non, ai làm hỏng luống nấm. Trừ sạch tiền công ngày đó, yên tâm đi Lâm Xuyên, chúng tôi làm đúng quy tắc. Thấy chưa, tôi tự bán cũng được. Đồ trên núi, sao phải nghe ông? Số thiên ma non ông đào hôm qua, nếu để đến lúc chín, đáng giá 15 vạn đấy, ông bán rẻ có 2 vạn, thật mất mặt. Phá hỏng luống nấm còn khoe khoang. Đi thôi. Chấp làm gì loại người đó? Thiên ma chín được 600 cân, đạt chuẩn cả, 120 vạn đã chuyển khoản. Hợp tác vui vẻ. Hôm nay mọi người vất vả rồi, mỗi người 500 tiền công. Bố Lâm Xuyên đi được rồi. Sau này việc nhà tôi sẽ đỡ đần con. Bố đi chậm thôi. Ngày tháng sẽ khá hơn thôi. Cứu chó săn. Bảo vệ thiên ma. Ban cho khứu giác chó săn. Phân biệt trăm mùi. Linh ngửi được cả mùi nhà bên. Sau tường đá hang thợ săn, có mùi thuốc khô và giấy cũ. Sáng mai tới hang thợ săn. Trong hang có hố bẫy thợ săn. Nguy hiểm lắm, cô với người giám định ở ngoài đi. Để họ ở cửa hang. Tôi vào cùng ông giữ dây. Có người đỡ đần. Được, tới vách đá thì dừng. Thấy nguy là rút ngay. Được, nghe ông.
Ngay sau đây này, mùi giấy cũ nồng quá. Có mùi giấy với thuốc khô. Vách đá này do người xếp. Có đồ thật này. Sập hang rồi, chạy mau. Lâm Xuyên, mặc kệ hòm đi, vào đây. Chảy nhiều máu quá. Sao vừa rồi lại đẩy tôi? Đá rơi trúng cổ đấy. Tôi sao nữa để cô bị thương? Áo cô đắt tiền nhỉ? Chỉ là cái áo thôi, hỏng thì mua cái khác. Ông mà có mệnh hệ gì, tiền nào mua lại được. Chỗ này thông ra ngoài, gió lùa từ đây vào. Tôi chui ra được, đi tìm mấy người giám định đi, đưa họ tới đây. Nó tìm được thật sao? Thiên ma chôn dưới đất nó còn ngửi thấy mà. Yên tâm, nó còn tin được hơn khối kẻ hai chân. Truy Phong. Hang sập rồi, Lâm Xuyên chắc vẫn ở dưới. Nó muốn dẫn đường, mau lấy dụng cụ đi. Có gió lùa vào. Họ tìm tới đây rồi. Đi được không? Vai vẫn cử động được, chắc không gãy xương đâu. Đừng cố quá, dựa vào tôi này. Người ra trước đi, đồ đạc tính sau. Tránh ra chút. Tôi biết cậu chưa chết mà. Cô Tô, Lâm Xuyên, hai người có sao không? Tôi không sao, cậu ấy bị thương vai, đi viện ngay thôi. Hòm sắt vẫn ở trong đó, đừng để ai vào đó mạo hiểm. Không cần vào đâu. Sang trái chút nữa. Chỗ này ghi Nguyệt Nha Pha. Dưới còn ghi Hoàng Tinh lớn nữa. Cất kỹ bản đồ với sổ thuốc đi, đưa Lâm Xuyên đi viện trước đã. Bác sĩ bảo anh nghỉ vài hôm, anh lại định vào núi à? Chỉ sướt ra thôi, tôi không leo vách, không vác nặng. Bản gốc khó khăn lắm mới lấy được. Đừng để hỏng mất. Cất bản gốc vào tủ đi, tôi cầm linh ma kiếm, chẳng sợ mất hay ướt. Sao em còn vẽ con hổ làm gì? Để phòng kẻ trộm. Thế cũng phòng được à? Kẻ chép lại sẽ không để ý chỗ này. Sau này ai nhận là của họ, tôi nhìn là biết ngay. Được, đồ láu cá, vai anh chưa khỏi hẳn đâu. Vào núi đừng liều mạng nữa, tôi biết rồi. Vai anh còn đau, đi chậm thôi. Nắm chặt dây vào, dẫm lên đá trên mặt nước, lần lượt từng người một. Lâm Xuyên. Có va vào đâu không? Không sao, chỉ hơi giật mình. Ôm đủ chưa? Chẳng phải còn đi tìm thuốc sao? Vừa rồi anh ấy nói gì đấy? Anh ấy bảo đi thôi. Chính là chỗ này, dưới đất toàn mùi thơm đó. Lâm Xuyên, đốt rễ đầy đặn, rễ to thế này, phải 50 năm rồi. Mà không chỉ một hai gốc, dưới này là cả ổ thuốc. Ước tính phần đã chín. Giá trị ít nhất 1,6 triệu. Thu hoạch xong mới tính giá. Đánh dấu, đừng đào hết rễ. Chú hai, nghe bảo chân chú đỡ rồi. Tôi qua xem Lâm Xuyên thế nào. Nó vào núi rồi, có việc gì? Bản đồ hái thuốc. Lâm Xuyên, bỏ mấy chữ này đi. Ai biết là bố nó chứ? Lâm Xuyên lại muốn nuốt trọn, không đời nào, rượu tông nhà tôi phải được nửa. Bà con lại xem đây này, bản đồ hái thuốc Nguyệt Nha Pha này là tổ tiên nhà họ Lâm truyền lại. Lâm Xuyên cầm được trong tay, liền muốn làm giàu một mình, giấu cả bác ruột mình. Thật hay giả, tổ truyền thật à? Đồ tổ tiên để lại đấy, sao nó được hưởng một mình, ít phải chia nửa cho nhà tôi, đúng đấy, ảnh đây này. Nó còn định chối à?
Bác gái cắt ảnh khéo nhỉ? Cắt cái gì mà cắt? Lộ trình nghệt nhau, chẳng lẽ lại giả danh danh. Bà con nhìn chỗ hắc thủy khê này. Con hổ này tôi vẽ tối qua để chống trộm. Bác bảo đây là đồ tổ tiên để lại. Chẳng lẽ tổ tiên tối qua còn về vẽ hổ cho cháu à? Tổ tiên không chỉ biết vẽ hổ, còn biết dùng điện thoại cắt ảnh cơ đấy. Tôi đâu biết đó là gì. Ảnh gốc này là tôi và Tô Tuyết suýt bị chôn vùi, đổi mạng trong hang thợ săn mới có, muốn kiếm tiền thì tự đi mà làm. Còn định ăn không à? Một xu cũng không có. Người ta đánh đổi mạng sống tìm đường, các người chỉ biết đi ăn cắp, còn dám đến đòi chia tiền à? Cút! Khu vực cấm chỉ được hái hoàng tinh chín, khu vàng phải để lại gốc. Ai than đào cả gốc non thì cút khỏi đội tôi. Đường chú tìm, mối chú lo. Chúng tôi nhận công, nghe chú cả. Phải, nghe Lâm Xuyên, cứ theo quy củ. Huyện báo mưa lớn. Vài tiếng nữa, nước suối dâng cao. Dốc trăng ngập đấy. Hoàng tinh ngâm nước. Hỏng hết cả, mất nửa giá. Căng dây rồi thu hoạch. Đêm nay đào hết, được bao nhiêu hay bấy nhiêu. Tôi đánh dấu mực nước. Nước lên là rút. Tiền không bằng mạng người. Thu khu 9 trước, khu vàng cấm động. Trong ngày phải chuyển hết hàng xuống. Mọi người bám dây. Lần lượt, đừng chen. Tôi là sinh viên. Để tôi ghi sổ, chia hàng. Muốn tiền thì đi vác sọt. Đừng có gây rối. Định ăn cắp à? Tôi quay hết rồi. Cút ngay không tôi báo công an. Hàng tốt, không bị ngấm nước, chất lượng đạt chuẩn. Giá thu mua là 1,6 triệu. Tranh thủ thu hoạch đêm, vất vả cho mọi người rồi, mỗi người 2.000. Theo Lâm Xuyên làm, đời sẽ khấm khá. 3 ngày sau bão, nấm vương ở Tùng Phong cốc nở, quá lứa là hỏng. Thơm quá. Trước ngày kia, phải tới Tùng Phong cốc. Bố không cần nặng cũng đi được rồi. Lâm Xuyên, bố khỏi hẳn rồi. Việc sổ sách cứ để tôi. Anh cứ yên tâm làm việc lớn. Trong thẻ trừ chi phí đi. Còn dư đúng 1,34 triệu. Xây điểm phân loại trước. Đợi quy mô lớn hơn, chúng ta lập công ty. Tô Tuyết, mời ngồi, từ giờ đây là cứ điểm của chúng ta. Anh Lâm, sau này phải ưu tiên hàng cho Tô Thị đấy. Chỉ cần cô Tô trả giá công đạo, tôi luôn ưu tiên cô. Nấm ở Tùng Phong cốc bắt đầu mềm rồi. Sáng mai phải vào Tùng Phong cốc. Tối nay tôi điều xe bảo quản tới. Lâm Xuyên tìm đồ quý chuẩn lắm. Sao ông nghĩ mình nhanh hơn Lâm Xuyên? Mai họ mới vào. Tối nay ta vào trước. Vượt mặt Lâm Xuyên, đào bằng được nấm vương. Dẫn đường đi. Chỉ cần lấy được nấm vương, có thưởng cho chú. Lần này tôi không để Lâm Xuyên vượt mặt. Nó kiếm mấy triệu nhờ mấy cây nấm. Tối nay tôi phải bắt được nấm vương. Chính là chỗ này, sáng mai Lâm Xuyên mới tới, tối nay ta đào hết đồ quý, ai tìm thấy nấm vương, tôi thưởng thêm vạn, nhanh tay lên cho tôi. Đừng động, nấm gan bò già rồi. Không phải Tùng Nhung, to mấy cũng chẳng bán được giá, to thế mà không đáng tiền. Có phải chú muốn giữ lại tự đao? Cứ hốt đi, không phải nấm vương cũng được. Không được để lại cho Lâm Xuyên. Loại này không bán được giá cao. Chở xuống núi chỉ có thối trong xe. Tôi bỏ tiền thuê các người đến đây là để các người chê bai à?
Tìm tiếp vào trong đi. Đây mới là mùi nấm tùng nhung. Ổ nấm thật sự ở ngay đối diện. Vòng qua đó mất bao lâu, trời tối không thấy đường đi, cố leo dễ ngã lắm, ít nhất phải đợi sáng. Vậy thì canh cửa thung lũng, Lâm Xuyên biết đường, để nó dẫn đường cho mình. Đợi nó tìm thấy ổ nấm, mình bám theo sau, hàng vào giỏ tôi, là của tôi. Nó dò đường cho mình cuỗng nấm vương, xem lần này nó làm giàu kiểu gì. Nó đến rồi, giấu kỹ đi. Lâm Xuyên, mày đến muộn rồi, nấm vương ở đây tao đào được rồi. Nấm gan bò giả khú mà cũng gọi là nấm vương. Trạm thu mua nó chẳng thèm đâu. Hàng tốt hay không không đến lượt mày lo, hôm nay đường này tao chiếm trước. Đại Hưng Sơn đâu phải của nhà ông, đánh xe ra chỗ khác đi, không tôi báo công an đấy. Đợi công an tới. Nấm hỏng hết rồi. Muốn vào thì bán hàng cho tôi. Ông chặn được lối vào. Chứ chặn sao nổi cả quả núi. Rừng thông phía trước có lối mòn cũ. Đi vòng ra sau dốc được. Mùi thơm ở phía này, dưới đất toàn mùi thơm. Họ tìm cả đêm cũng không thấy, cứ theo nó là tìm được hướng, mũi nó còn nhạy hơn bản đồ, đi sát vào, lạc bước là quay lại chỗ cũ đấy. Anh ấy luôn chắn nguy hiểm phía trước. Cái nắm tay cũng tự nhiên quá. Quy mô và chất lượng này. Cả lô này giá trị không dưới 2 triệu. Phía trước có con thú lớn. Nó đang nhìn chúng ta. Lâm Xuyên, nó đang tới kia. Đừng chạy. Nó đang bảo vệ con đấy, ai quay lưng trước, nó sẽ đuổi theo người đó. Cúi đầu xuống, đừng nhìn vào mắt nó. Chúng ta không đụng vào con nó sẽ không vồ đâu. Bỏ nấm đi, đừng có liều với nó. Yên tâm, tôi chỉ cho nó biết. Chúng ta không phải con mồi. Bên phải có mùi thơm, cách xa con vật này. Màng nấm chưa rách, gốc cũng không xước. Ổ này bán loại thượng hạng được. Để lại cây nhỏ, hái cây lớn. Nấm rời đất là mất giá ngay. Phải đưa lên xe lạnh trước chiều. Ông xem độ chín, tôi lo phân loại, hôm nay không được làm hỏng cây nào. Đây mới là cây nấm vua. Gặp gấu mẹ, cậu ấy ưu tiên tính mạng, trước nấm quý. Vẫn giữ được chừng mực. Đúng là Lâm Xuyên tôi chọn. Tài xế hủy kèo. Triệu lão hổ trả gấp đôi. Điều mất xe lạnh duy nhất. Hắn không cướp được nấm. Muốn để hàng thối dưới núi. Rồi ép ta bán rẻ. Nấm chỉ tươi được 6 tiếng. Xe thường chở đi là hỏng hết. Nó chỉ được thế thôi, xuống núi đi. Tấm cách nhiệt với túi đá. Chuyển hết ra điểm phân loại. Kho lạnh tạm không ổn định. Hàng quý không chịu được nhiệt. Bảo bố tôi bịt kín gian buồng, dùng túi đá làm mát từng lớp. Tôi gọi người thẩm định về làng. Chỉ cần giữ được hàng, giao dịch xong ngay tại đó. Kê tủ sát tường vào, túi đá phải đông cứng, dán kín khe cửa. Anh sắp xuống núi rồi, kịp không đấy? Lâm Xuyên giữ hàng trên núi, ta ở nhà giữ hậu phương. Mọi người cố lên nào. Không có xe của tôi, nấm không đi được đâu, cho chú 1 vạn. Đưa hàng cho tôi, ngoan ngoãn để hàng lại, để thêm 2 tiếng nữa, chẳng ai thèm mua đâu. Hàng hơn 2 triệu đấy. Ông trả 1 vạn, tưởng tôi chưa thấy tiền à? Không bán thì chờ nấm thối đi. Ai bảo ông giữ tươi chỉ nhờ xe ông? Nó thà để hỏng chứ không đưa tôi. Màng nấm còn nguyên, hương thơm vẫn đậm. Nấm vương này đấu giá được. Cả lô này đáng bao nhiêu? Theo chất lượng này, ít nhất 2,6 triệu. Cậu giữ được hàng rồi. Lại còn dây xong kho lạnh. Tiền đã chuyển vào tài khoản. Nấm thuộc về Tô Thị, tiền đã vào tài khoản, vào thật rồi, không thiếu một xu. Khốn thật, nhanh thế sao? Chúng dám xây kho lạnh tạm thời. Tìm Tùng Phong Cốc trước. 2 sọt này cũng của Tô Thị.
Nấm nở bung hết rồi, sâu ăn quá nửa rồi, lấy gì so với nấm thượng hạng, cung đào ở thung lũng cả, sao Lâm Xuyên bán được giá đó? Ông chỉ biết hái nấm to. Kém là do tài, không phải vận. Lâm Xuyên, có hàng cũng chưa chắc bán được. Dám đe dọa người của tôi. Liệu hồn mà giữ lấy thân. Trừ hết chi phí. Còn dư 3 triệu 8. Dùng 350.000 xây kho lạnh, mua thêm xe tải bảo ôn, khỏi ai gây khó dễ chuyện vận chuyển, chúng ta sắp có công ty rồi nhỉ. Đợi bán xong đợt hàng tới là chính thức treo biển. Chạy đường núi cả ngày. Tối nay cô đừng về thành phố nữa, là anh Lâm Tịch giữ tôi, hay là người cung hàng giữ tôi? Là tôi giữ cô. Phòng ốc dọn rồi, cứ yên tâm ở lại. Cuối cùng anh ấy cũng không còn, cứ mở mơ là Tô Tổng nữa. Dưới gốc sồi già có nhiều cục đất đen lắm. Thơm đến mức tôi hắt hơi liên tục. Cục đất đen dưới gốc sồi. Chẳng lẽ là nấm tùng lộ đen hoang dã? Tìm được hàng để treo biển công ty rồi. Chỗ đó nhiều không? Quanh đó có thú dữ không? Dưới gốc sồi già đầy rẫy. Chỉ có cây già hay rụng cành thôi. Tối nay không nhìn rõ cảnh khô, sáng mai dẫn đường nhé. Nếu đúng là nấm tùng lộ hoang dã, hàng loại một bán được cả 100.000. Vừa từ thung lũng về, không nghỉ được một ngày sao, nấm chín dễ bị chuột bọ ăn mất. Chậm một ngày là mất cả đống tiền. Tôi đi cùng anh. Việc lấy mẫu, bảo quản để tôi lo. Đúng mùi này rồi, dưới này còn nữa. Củ này chưa chín, lấp lại đã. Để lại nấm nhỏ. Mùa sau mới có mà thu. Gốc cây bị sét đánh đằng kia thơm hơn. Mau theo tôi. Cẩn thận. Anh lại chắn cho tôi. Vai anh có bị xước không? Không sao, chỉ xước tí thôi. Tránh ra xa chút. Vỏ còn nguyên, mùi thơm đậm quá. Đây là ổ nấm hoang. Dưới gốc cây này toàn nấm. Củ nào cũng to. Không phải vài củ đâu. Là cả ổ nấm dưới đất đấy. 40 cân, ít cũng 3 triệu. Hái quả chín, chưa chín lấp lại, đừng đào hỏng ổ. Còn lại không thơm, về thôi. Về cho thêm xương. Chảy máu rồi, bảo sức thôi, ngồi xuống. Vết này không sao, hàng không hỏng là được, sau đừng cố quá. Biết rồi. Kẻo cô Tô trừ tiền. Tôi bán 6 giá thôi. Điều kiện là đừng mua đồ Lâm Xuyên. Hàng đó là đồ rừng đấy. Không mua tôi lỗ. Lâm Xuyên chỉ là thằng trượt đại học, nó với con chó đào được, ai biết thật giả thế nào, đừng mua đồ nó, tôi chiết khấu thêm 3 phần. Chốt. Ba bên hủy hợp đồng rồi. Hắn muốn ép giá. Nấm này không để lâu được. Họ không đến, bán cho ai đây? Họ sợ so hàng. Mai mình thẩm định công khai, để người sành tự ra giá. Tôi mời nhà hàng, nhà đấu giá tỉnh. Nhưng lão Triệu sẽ lại tung tin đồn. Giấy tờ có thể nghi ngờ, hàng thật không lừa được, để đầu bếp nếm thử tại chỗ. Rồi cho khách đấu giá. Phải, tủ lạnh giữ được nhiệt. Ta cứ đợi người sành hàng. Hàng quý thế này bày ra, liệu có bị mất trộm không? Yên tâm đi. Mỗi hộp đều có số và cân nặng, ra vào đều ghi chép. Anh tôi tìm hàng, bố mẹ trông kho, tôi ghi sổ. Nhà tôi ai cũng bận cả. Nhà Lâm Xuyên đổi đời rồi. Làm ăn khấm khá thật. Đã là thẩm định công khai. Nấm của tôi cũng tham gia được. Cùng loại hàng. Tôi bán nửa giá thôi. Cứ đánh số ẩn danh hết. Đầu bếp cũng không biết hàng. Đợi kết quả xem. Sẽ biết hàng Lâm Xuyên không đáng giá đó. Ngửi mùi trước, xem mùi lưu lại. Mặt mũi thế nào? Sao lại thế? Mùi nhạt, bở. Hàng nuôi trồng thôi. Đều là màu đen cả, sao bảo tôi kém nó? Chưa ăn đã thơm.
thơm nước mũi. Vân, Bào Tử, đất đều chuẩn. Hàng rừng xịn đấy. Nó dắt con chó. Tìm được hàng triệu bạc. 3 triệu, tôi mua hết. 3 triệu ba, trả ngay. Các ông hứa thế nào? Không nhận hàng Lâm Xuyên. Trước là trước, nay là nay, tiền ai chả muốn. Có kẻ giở trò sau lưng. Tôi trả 3 triệu 8, rủi ro tôi chịu hết. Phải trả tiền ngay. Không nợ, không trả. Nhận hàng trả tiền ngay. Điều kiện hợp lý, đường đi ổn định, lô này bán cho cậu ta. Đừng có mà đắc ý, hàng không ổn định. Khách vẫn bỏ đi. Lâm Xuyên, đừng tưởng mở cái điểm phân loại là đè được tôi. Ép giá, chặn xe, cướp khách. Được lần nào chưa? Việc làm ăn của tôi giữ được. Anh Lâm, ký hợp đồng đi. Vốn mở công ty đã thu đủ rồi. 3 triệu 8 đã về. Vụ tới tôi vẫn ưu tiên mua. Chỉ ưu tiên báo thôi, giá cả tính theo vụ mới. Được, tôi đợi. Trừ chi phí kho, xe, nhân công. Còn dư 6 triệu 8. Giỏi thật đấy. Một tháng kiếm hơn 6 triệu. Công ty dựng lên, nhà mình mới yên ổn được. Trước cứ lo nhà rột. Giờ thằng Xuyên có công ty. Tôi giữ sổ, mẹ nó đóng hàng. Con bé út ghi đơn. Anh nó trượt đại học, vẫn làm cả nhà nở mày nở mặt. Cứ làm tử tế. Lương trả theo tháng. Giữ lấy chất lượng. Là cùng nhau làm ăn. Đợi nó nhận đơn lớn. Tôi sẽ cỗm hết người làm. Đây là công ty của anh, đưa chìa khóa cho tôi làm gì? Cô đã cùng tôi từ gốc Sâm đầu tiên. Nơi này phải có chỗ cho cô. Tôi giữ tạm thôi. Hôm nào hợp tác không ưng ý, sẽ trả lại anh. Sẽ không có ngày đó đâu. Vách đá phía tây núi đổ ra cái hang. Trong đó có hòm sắt, cửa hang mọc đầy nấm đỏ. Vách đá, hòm sắt và nấm đỏ. Chẳng lẽ là đồ cổ với linh chi? Công ty vừa treo biển, mối làm ăn tới tận cửa. Công ty mới treo biển hôm nay, anh lại định chui vào hang đá, hơn 6 triệu đủ sống rồi. Không nghỉ ngơi chút sao? Bố, chỗ đó chín rồi. Con không đi xem. Hỏng mất mấy triệu bạc. Lần này con mang đủ đồ rồi, con không làm liều đâu. Đưa chìa khóa văn phòng cho tôi, lên núi lại định bỏ tôi ở lại. Lâm Xuyên, anh coi tôi là người nhà không? Hay chỉ là kẻ thu hàng? Đó là vách đá đấy, cô không cần mạo hiểm. Anh dám đi, tôi dám theo. Hàng về Tô Thị không quan trọng. Tôi phải thấy anh về an toàn. Được, có Tô Tuyết đi cùng. Bố cũng đỡ lo phần nào. Đừng đi đường chính, khe đá bên phải dẫn tới chỗ nấm đỏ. Gió to, đứng vững rồi đi. Sợ thì nắm lấy tôi. Câu này trả lại anh. Anh mà còn liều mạng vì hàng, tôi không tha đâu. Thịt nấm tím nát viên có vân vàng. Đây không phải linh chi thường. Trong hang không có hơi thở. Vào đó sẽ ngủ thiếp đi. Không tỉnh lại được nữa. Hang có thể thiếu khí. Nấm và hòm sắt ở sâu bên trong, không thể vào ngay được. Vậy kiểm tra trước đi, tôi không cho anh liều nữa. Tôi vào vài bước thôi. Dây ở tay cô đấy, lỡ có chuyện gì, cô kéo tôi ra ngay. Vài bước là không sao à? Linh vật hỏng còn mọc lại được. Anh mà ngã xuống đó, tôi biết ăn nói sao với bố mẹ anh, tôi biết ăn nói sao với chính mình. Được, tôi không vào nữa. Cô đừng giận. Tôi nghe cô, tôi không sợ mất tiền. Tôi sợ mọi người đợi anh về, mà anh lại bỏ mạng ở đây. Thiếu dưỡng khí thật. Vừa nãy mà xông vào, tôi chẳng còn cơ hội kêu cứu.
Có tiếng gió, kẽ đá bị gỗ mục thật rồi. Bên trái lỏng rồi, anh lùi lại đi, kẻo gỗ rơi trúng mặt, nghe cô, tôi kéo, cô xem kẽ đá đi. Hóa ra anh cũng biết nghe lời, tôi cứ tưởng anh chỉ biết tiền. Tôi trọng mạng, nhưng trọng cô hơn. Vừa nãy không có cô cản lại, tôi đã nằm trong đó rồi. Trong đó thông gió rồi, oxy đủ rồi. 10 phút tôi chưa ra, cô kéo dây nhé, đừng có xông vào. Biết rồi, anh cũng nhớ kỹ đấy, đồ trong đó có quý mấy, cũng không bằng mạng anh. Đây không phải hòm thợ săn, chắc là của lão dược nông. An toàn rồi. Trong còn 10 mấy cây, sao không hái hết đi? Chưa chín đâu. Không thể vì chút lợi, mà cắt đường làm ăn sau này. Nghèo thì dám liều, giàu mà không tham, hiếm thật. Hèn gì anh hay tìm được bảo vật. Đừng khen nữa tôi tưởng mình là ông chủ thật. Anh vốn là vậy mà. Chỉ là ông chủ này còn nợ tôi một quy tắc về nhà an toàn. Chỉ toàn mùi giấy cũ với thuốc khô. Liều mạng thế này, chỉ tìm được mấy tờ giấy cũ, lão dược nông giấu kỹ thế này. Chắc chắn là đồ quan trọng. Đây là cách bào chế chuẩn. Cùng một mẻ thuốc, xử lý khéo hơn. Giá bán tăng được 3 phần. Quả không uổng công. Linh chi hơn 100 năm. Thịt nấm không vết sâu. Nấm thường bán theo cân. Mẻ này tính theo lát. Rốt cuộc đáng bao nhiêu? Lâm Xuyên chuyến này suýt mất mạng. Cả mẻ ít nhất 4,8 triệu. Thương vụ đầu sau khi mở công ty. Không để mọi người đợi phí. Tử chi 4,8 triệu. Tô Thị thu hết. Phải kiểm chứng cách bào chế đã. Rõ ràng rồi mới tính tiền. Tôi không đùa với uy tín công ty. 4,8 triệu đã về. Tháng trước còn giữ căn nhà nát. Giờ một vụ đã mấy triệu rồi. Tiền nhiều hơn. Trách nhiệm cũng nặng hơn. Thưởng nhân viên không được thiếu. Mẹ ho thế này rồi. Mà còn bảo không sao, mai phải đi viện ngay. Mẹ uống thuốc ho là được. Tiền con leo vách đá kiếm được. Đừng phí vào bệnh vặt của mẹ. Giờ tài khoản đã hơn chục triệu rồi. Tiền này không lo cho người nhà, thì con kiếm làm gì? Phí tiền. Thím Lâm, mai cháu đưa thím đi. Mẹ không đi. Anh con đêm nay mất ngủ đấy. Được. Mẹ nghe các con là được chứ gì. Lôi kéo hết người hái thuốc đi. Lâm Xuyên có tìm được bảo vật cũng không mang nổi xuống núi. Dân làng giờ chỉ biết nó. Ai còn coi trọng thằng sinh viên này nữa. Ông đi từng nhà mà nói. Lương gấp đôi, kéo được một người, tôi cho ông 1.000 tiền công. Không vấn đề gì. Nó chẳng qua dựa vào đám nhà quê mà phất lên. Tôi cướp hết người của nó. Xem nó làm ông chủ kiểu gì. Đây là viêm đường hô hấp mãn tính. Nếu cứ để kéo dài, sẽ sớm thành khí phế thủng. Uống thuốc tiêm theo liệu trình sẽ ổn. Bác sĩ, thuốc này có đắt không? Nếu đắt quá, tôi không chữa nữa. Chân bố bị thương, chữa được mà. Mẹ ho thế này, sao lại không chữa? Con 18 tuổi đã một mình vào rừng. Gánh vác cả nhà này. Mẹ không muốn làm khổ con thêm. Mẹ và bố cứ sống tốt là được. Với con, đó không phải là gánh nặng. Nếu vì tiếc tiền mà để mẹ ốm nặng hơn, con đi làm còn có ý nghĩa gì nữa? Tiền thuốc của bác, Lâm Xuyên lo. Tái khám cháu đón, bác mà dám bỏ thuốc, cháu sẽ đến tận nhà trông bác đấy.
Chị Tô, ngồi cạnh anh tôi đi, để anh tôi gắp thức ăn cho chị. Tôi tự làm được rồi. Anh cậu cầm đũa chưa chắc đã nhanh bằng tôi. Tô Tuyết, cảm ơn cô nhiều. Nếu không có cô ở viện giữ lại, mẹ tôi đã chạy về làng rồi. Tuyết à, sau này năng qua nhà bác chơi, bác nấu cơm nóng cho cháu. Tôi là sinh viên đại học. Hợp đồng, sổ sách và quản lý công nhân phải giao hết cho tôi. Cây trọng lâu với cỏ dại còn không phân biệt được, mà đòi quản hàng của tôi. Anh lấy đâu ra tự tin thế? Diệu Tông đến cái công ty rách này là để giữ thể diện cho cậu đấy. Muốn vào công ty à, cứ làm từ chân hái thuốc đi. Không phân biệt nổi thuốc, không vác nổi gùi, cái bằng của anh với tôi là giấy lộn. Đòi đi làm cùng đám nông dân này à? Xuyên Tinh chỉ trọng tài, không trọng bằng. Muốn ngồi mát ăn bát vàng à? Nằm mơ đi. Anh không cho tôi quản lý. Tôi sẽ lôi hết đám thợ hái thuốc đi. Lần tới anh tìm được đồ quý, đừng hòng mang được xuống núi. Ai theo tôi, nhận ngay 1.000 đồng. Lâm Xuyên trả bao nhiêu? Tôi trả gấp đôi. Chú Xuyên à? Người nhà tôi đang cần tiền mua thuốc. Ông chủ trả gấp đôi thế này. Tôi khó từ chối quá. Bố, đừng cản họ. Ai cũng có nỗi khó riêng. Tiền công hôm nay vẫn trả đủ. Không thiếu một xu, ông chủ Điền ạ, anh mang được người đi. Nhưng không mang được quy tắc của Xuyên Tinh, muốn tôi sập tiệm à, anh còn non lắm, đi mất 6 người rồi. Trọng Lâu ở Sa Bàn Cổ hái sao đây? Trọng Lâu chỉ còn 3 ngày nữa là dung hạt, nhưng không thể vì vội vàng mà đưa người mới vào chỗ hiểm. Chúng ta phải kiểm tra lại kỹ năng nhận thuốc và phòng rắn, tính rõ lương, phụ cấp và thưởng. Người thạo việc phải được hưởng cao. Chúng tôi ở lại, không phải vì không muốn kiếm tiền, mà vì cậu dẫn chúng tôi vào núi, thực sự coi trọng mạng sống của chúng tôi. Chỉ cần theo tôi vào núi, tôi đảm bảo đưa mọi người về an toàn. Ai không qua kiểm tra thì đừng hòng vào thung lũng. Xuyên Tinh tuy ít người, nhưng người ở lại vững vàng hơn. Ông chủ Tiền, ông bảo vào là có 1.000 tiền cọc. Sao giờ lại đòi lại? Theo Lâm Xuyên vào núi, tìm được Sa Bàn Cổ, mang được Trùng Long về, tiền đó mới là của các người. Tưởng mình là ông tướng chắc. Không lấy được Trọng Lâu, ông chủ Tiền việc gì phải nuôi không các người thuê chúng tôi hái thuốc, chứ đâu bảo đi theo dõi, chặn đường người khác. Theo dõi cái gì? Chúng ta chỉ chậm hơn cậu ta chút, để cậu ta mở đường cho mình thôi. Vào thung lũng rồi, thấy Trọng Lâu không được tranh nhau, xem kỹ cái đá có rắn không. Rồi hãy báo vị trí, anh Lâm, nhỡ gặp rắn độc thì sao? Phang sẻng vào à? Tuyệt đối không được đuổi đánh, cứ đứng vững rồi lùi lại. Cậu mà hoảng chạy loạn, là hại cả đội đấy. Tiền nong thế nào không quan trọng, tính mạng là trên hết. Các cậu nghe theo chú Xuyên cả, không được thiếu một ai. 2 người một nhóm, nửa tiếng báo số người một lần, ai tự ý rời đội, cắt quyền hái thuốc ngay, tôi đưa đi bao nhiêu người, thì phải đưa về đủ bấy nhiêu. Dưới kia nhiều ngả rẽ, gờ đá phía đông hái được, cỏ phía tây toàn rắn. Đi gờ đá phía đông, dẫm lên đá mà đi, đừng dẫm vào cỏ. Sao cụ già hái thuốc xưa kia lại trồng Trọng Lâu ở chỗ này khuất nắng, ẩm thấp, lại còn rắn độc, thế mà lại thành lá chắn tốt. Đứng yên, cái đá có mùi lạ. Dừng lại hết đi. Nhiều rắn độc quá. Trọng Lâu ở trên đỉnh, không qua được đâu. Lâm Xuyên, rút thôi. Hàng để mai hái cũng được, bị cắn thì nguy to. Đừng chạy loạn. Càng hoảng càng nặng chân, dễ chọc giận chúng nó. Áp sát vách đá. Lùi từng bước một. Chỉ trấn áp tạm thời thôi. Đây là ổ rắn phơi nắng, không được xông vào. Anh Lâm, đường lui cũng có rắn. Bị chặn giữa dốc rồi. Dẫm đúng cho tôi đi mà lùi. Đừng chạm vào kẽ đá. Anh cho mọi người lui đi, còn anh ở lại cuối. Lời hứa với bác Lâm đâu? Anh quên rồi à? Tôi không quên, tôi là đội trưởng. Phải đi đoạn hậu. Kìa, chúng về ổ rồi. Theo vạch an toàn mà vào. Đúng là hoa trùng cổ lâu năm thật. Nhìn dáng cây này xem, phải 8 năm rồi. Đừng chỉ nhìn to,
Đếm đốt rễ trước, chỉ đào cây đủ tuổi, chưa dùng hạt thì để lại, suýt nữa hỏng hạt giống năm sau. Thu hạt trước, rồi mới đào rễ, gãy một tấc là mất giá. Đợi Lâm Xuyên ngủ, mình lần theo vạch họ vẽ mà vào. Lâm Xuyên bảo rồi, tối rắn độc ra nhiều lắm. Tôi không làm nữa. Tôi về làng đây. Không có hàng. Ông chủ chẳng trả xu nào đâu. Giao kèo gấp đôi tiền công. Chẳng thấy bóng dáng đâu. Lại còn ép mình đi nộp mạng cho rắn. Chân tôi bị rắn cắn rồi. Nới ra, buộc thêm máu không lưu thông. Không ngăn được độc đâu, chân cậu ta sẽ hoại tử đấy. Giỏi thì cứu đi, đừng đổ vấy cho tôi. Anh Lâm ơi, Lâm Diệu Tông ép tôi đi đêm đấy. Đừng trách tôi. Có chuyện là chỉ biết đổ lỗi. Lúc mời người ta về làm, hứa hẹn đủ điều, giờ quên sạch rồi à? Mau khiêng cáng đi, đừng quan tâm đống dược liệu nữa, đưa người đi bệnh viện trước. Anh Lâm ơi, số hàng này để đây sợ thú rừng phá mất. Hàng hỏng thì sang năm hái lại, còn mạng người mà mất, thì tiền núi cũng chẳng mua lại được. Xử lý kịp thời đấy. Độc chưa lan ra, giữ được cái chân rồi. Anh Lâm, vì tham tiền mà tôi rời bỏ Xuyên Tinh. Không ngờ người cứu mạng tôi lại là anh. Chẳng mang về được cọng dược liệu nào. Cậu không còn là người của tôi nữa. Viện phí tự lo đi. Là ông bảo tôi đi theo Lâm Xuyên mà. Giờ xảy ra chuyện, ông định trở mặt à? Ông chủ, lời ông nói tôi ghi âm cả rồi. Tiền bồi thường tai nạn và tiền công. Ông đừng hòng quỵt. Khôn lỏi thật đấy. Cứ đợi đấy mà xem. Đêm qua cứu người mất cả buổi. Bao nhiêu hạt giống rơi hết xuống đất rồi. Rơi xuống đất làm giống tốt. Sang năm lại mọc mới. Người an toàn là tốt, chuyến này không uổng công. Rễ cây không hỏng cọng nào. Tính theo hợp đồng thu mua. Lô này chỉ giá 5,6 triệu. Dẫu chỉ có 3 người, vẫn làm việc đâu ra đấy. Ít người không sao. Giữ đúng quy củ, ta không bao giờ thua. Xong việc xuống núi. Dược tính vượt xa tiêu chuẩn. Lô này trả 5,6 triệu, chỉ có hơn không kém, Tô Thị mua tất. Tôi bảo kế toán chuyển tiền. Thưởng vì giữ quy củ. Thưởng cứu người đấy. Từ mai, các anh làm đội trưởng. Chẳng thấy cọng thuốc nào. Còn mặt mũi đòi lương à? Cút hết ra ngoài cho tôi. Lâm Xuyên coi chúng ta là anh em, chúng mày coi tao là bia đỡ đạn. Tiền bẩn này ai làm thì làm. Anh ơi, xưởng thuốc lại đặt hàng. Phen này ta đứng vững rồi. Trước tôi vào rừng chỉ mong kiếm tiền chữa chân cho bố. Giờ tôi mới hiểu. Tôi phải giữ lấy gia đình và những người tin tưởng mình. Sơn Quân. Bắc Sơn bị người ta dùng thuốc nổ phá rồi, muông thú trong hang đang chạy trốn cả. Mượn mắt chim ưng. Để tôi xem Bắc Sơn xảy ra chuyện gì. Sơn Quân, họ không chỉ phá đá, mà còn san phẳng cả hang ổ và dược liệu trên đá. Thật ngang ngược. Bắc Sơn là rừng nguyên sinh, ai dám đặt thuốc nổ ở đó. Động tĩnh lớn thế này, nếu làm sập ruộng thuốc sườn Bắc, thì mất trắng vụ tới. Công trình chính quy không ai nổ mìn đêm, chắc chắn là bọn đào mỏ lậu. Tôi không cần biết là dám phá rừng, chặn đường sống của dân. Tôi sẽ đuổi cổ chúng đi. Tiếp tục nổ mìn đi, phá lớp vỏ đá này ra. Đá quý bên dưới là của tao hết. Này ông chủ, ông đến đây đào mỏ à? Tôi là Lâm Diệu Tông, sinh viên ở đây, để tôi dẫn đường. Đại ca, thằng này lén lút quá. Có trói lại không? Đồ nhà quê Đại Hưng Sơn. Mày mà cũng đòi dẫn đường. Ông chủ hồ, dưới rừng kia. Toàn dược liệu của Lâm Xuyên, ông cứ ủi phẳng đi. Tôi giúp ông thầu rẻ núi này. Lâm Xuyên, thằng danh mới kiếm được mấy chục triệu. Dạo này đâu đâu cũng thấy tên nó. Nó cướp hết mối làm ăn của tôi. Đúng thế, ông đập bát cơm nó đi. Công ty nó sập ngay.
Lâm Xuyên, đội của ông chủ Hồ bao chỗ này rồi. Đám cỏ này tối nay nát bét hết. Đào trộm mà còn ngang ngược à? Tắt máy xúc ngay. Đừng trách tôi không khách khí, mày cản được máy xúc tao à? Ủi nhó thưa tao. Chán sống à? Ma, sau lưng nó có ma. Đồ vô dụng, máy xúc còn không biết lái. Mày là Lâm Xuyên. Cầm 10 vạn này mà đi mua kẹo. Tối nay núi này là của tao, cầm tiền mà cút đi. 10 vạn đấy, dược liệu ở đây đáng giá cả ngàn vạn. Ông định dùng 10 vạn mua mạng sống của mọi người sao? Ông là cái thá gì chứ? Ông chủ Hồ, nó đang tống tiền ông đấy. Tiến thêm bước nữa xem, ông và cái máy xúc này sẽ có kết cục như nhau. Được, mày giỏi lắm, liệu hồn đấy. Cậu là Lâm Xuyên. Lô Trọng Lâu 5,6 triệu ở tỉnh Thành là do Bạch Thị Dược Nghiệp chúng tôi thu mua. Tổng giám đốc Bạch đích thân tới Đại Hưng Sơn, sao không báo trước một tiếng? Tổng giám đốc Tô cũng ở đây, tôi tới kiểm tra nhà cung cấp, không quá đáng chứ? Trọng Lâu chất lượng rất tốt, nhưng nghe nói ruộng thuốc Bắc Sơn của cậu bị nổ đêm qua. Chút chuyện nhỏ thôi, hàng của bà, tôi vẫn giao đủ. Ông chủ Lâm cứng rắn đấy. Tôi đã điều tra gốc gác Hồ Bưu, hắn không có giấy phép khai thác, chỉ cần cậu dẫn tôi vào Bắc Sơn một lần, tôi sẽ dùng quan hệ nhà họ Bạch dẹp hắn giúp cậu. Bắc Sơn vừa bị nổ, đá lở khắp nơi, bà bảo cậu ấy dẫn vào đó một mình, an toàn tính sao đây? Cô Tô sót rồi à, làm ăn mà mềm lòng thì mất lãi. Hai người đừng cãi nữa, Bạch Tổng là bên A. Yêu cầu của cô, tôi nên đáp ứng. Nước suối Bắc Sơn có độc. Sức mạnh sơn thần, bảo vệ tâm mạch. Tôi ngửi thấy mùi nước suối rồi, là cyanua nồng độ cao. Hồ Bưu muốn trả thù, hắn dám hạ độc nước Bắc Sơn, đó là nguồn nước cả làng đấy. Hắn điên rồi sao, hắn muốn giết sạch vật sống trong núi, ép các người bỏ Bắc Sơn. Lâm Xuyên, đi lúc này là nộp mạng đấy, không đi thì Đại Thanh Sơn tiêu đời. Tô Tuyết, gọi cho Bạch Cẩm ngay. Có dám đi lấy chứng cứ không? Có Lâm Xuyên bảo vệ. Tôi sợ gì chứ? Trông gầy gò, mà khỏe thế. Bám chặt, đừng nhúc nhích. Được, tôi nghe anh. Đổ thêm đi, cho cỏ chết sạch. Xem Lâm Xuyên lấy gì giao hàng. Lấy được chứng cứ rồi. Có kẻ quay lén, cắn chết chúng nó. Mượn oai hổ dữ. Muông thú phục tùng. Cắn thằng đầu bổ luống kia. Cứu tôi với, sao lại cắn tôi? Ác giả ác báo thôi. Video ông đầu độc đã gửi đi rồi. Fan này trời cứu ông. Không chỉ tìm hàng, còn biết trước cả Lâm Xuyên. Bí mật của ông đáng giá hơn núi này. Bà Tô cứ trả tiền đúng hẹn là được. Bí mật của tôi, bà đừng hỏi nhiều. Ông chủ Hồ, Lâm Xuyên biết yêu thuật. Nó không chỉ quay phim mà còn xúi chó của ông phản chủ. Đồ ngu, làm hỏng việc lại đổ tại. Đồ vô dụng. Đại ca, nó có video mình đầu độc. Kiểm Lâm sắp tìm đến nơi rồi. Muốn bắt tôi không dễ đâu. Tối nay gọi hết anh em lại. Đập nát điểm phân loại hàng của nó. Phá sạch máy tính với băng hình đi. Lâm Xuyên, xóa video ngay. Không tôi đốt trụi công ty ông. Tưởng tôi không biết ông sẽ làm liều à? Giả thần giả quỷ, đập cho tôi. Sơn Quân có lệnh, cắn chết lũ phá hoại này. Đâu ra lắm ong thế, rút mau. Đồ của Đại Hưng Sơn, không phải muốn cướp là cướp được, muốn đốt là đốt được đâu. Triệu lão hổ, tỉnh đã có lệnh bắt ông rồi. Khai thác khoáng sản trái phép, phá hoại nguồn nước, đầu độc, giờ ai cứu được ông nữa, xong rồi. Xong đời rồi. Chạy trời không khỏi nắng. Nợ Đại Hưng Sơn, sớm muộn phải trả.
Sơn Quân đã cứu nhà chúng tôi. Sơn Quân, đây là bảo vật họ báo ơn. Thịt này gặp nước không thối. Đây là thái tuế hoang dã cực phẩm, thứ này là vô giá. Thái tuế nguyên vẹn thế này, tôi phải báo ngay cho Tô Thị. 50 triệu sẽ duyệt ngay hôm nay. Tô Tổng vội gì? Đây là mẫu gốc chế thuốc trường thọ đấy. Bạch Thị chúng tôi trả 80 triệu. Tặng thêm biệt thự ở tỉnh. Lâm Xuyên, lên tỉnh phát triển đi. Tôi đích thân đón tiếp cậu. Gốc rễ Lâm Xuyên ở Đại Hưng Sơn, bà Bạch muốn lôi kéo người. Hỏi ý thư chưa? Hai người đừng tranh nữa, thái tuế này tôi định cắt đôi. Mỗi bên lấy một nửa, có tiền cùng hưởng. Đây là cái gì? Tìm thấy bảo vật sơn thần. Nếu luyện hóa vật này, sẽ nắm giữ nửa long mạch Đại Hưng Sơn. Sơn thần ban bảo vật, ban cảm nhận địa mạch. Chân đạp đất, đất trời Đại Hưng Sơn trong lòng. Sao ngọc bài này chạm vào là vỡ? Bạch Cảnh đa nghi lắm. Đừng để bà ta thấy sơ hở. Chắc do để lâu quá, bị phong ấn trong thái tuế lâu ngày, gặp không khí nên bị oxy hóa. Thái tuế chia đôi. Tô Thị và Bạch Thị mỗi bên 40 triệu, ai cũng không thiệt. Cậu còn có lương tâm, không bị bà Bạch dụ dỗ. Tôi bảo kế toán chuyển tiền ngay. 40 triệu mua nửa thái tuế, còn có cả ân tình của Lâm Xuyên, vụ này tôi làm. Lão Long, hồ biêu tiêu rồi. Lâm Xuyên săn phẳng mỏ, lại đào được thái tuế quý. Thái tuế quý thật. Địa mạch Đại Hưng Sơn. Mắt địa mạch có thật. Chắc chắn rồi. Cậu ta còn đào được miếng ngọc khắc hổ. Sơn Thần Ngọc. Chìa khóa kho báu đấy. Lão Long, đi cướp đi. Chưa vội. Khí độc tan rồi. Cứ bám lấy nó, để nó tìm kho báu. Không, 80 triệu, Xuyên. Sắp được 100 triệu rồi. Cậu là Lâm Xuyên. Nghe nói có Sơn Thần Ngọc. Giá bao nhiêu? Cô này, phải có trước có sau. Hàng của Lâm Xuyên, Tô Thị tôi ưu tiên. Con danh nào đây? Dám tranh với Bạch Thị. Tôi là Diệp Tình, chuyên gia. Tôi đang tìm bí mật dưới Đại Hưng Sơn. Xin lỗi, làm cô thất vọng rồi. Ngọc đó vỡ rồi. Thái tuế không tự nhiên mà có. Ngọc tuy đã vỡ, nhưng người anh còn từ trường địa mạch. Chuyên gia Diệp, Ngọc thành cho rồi. Cô có soi cả ngày cũng chẳng thấy gì. Ngọc vỡ không sao, nhưng anh chắc chắn biết chỗ địa mạch lạ. Trụy Long Cốc sắp nở hoa trà cổ. Có dám vào núi cùng tôi không? Trụy Long Cốc là thung lũng chết. Thợ săn còn chẳng dám vào, cô dựa vào đâu bắt anh ấy mạo hiểm. Lâm Xuyên giờ có giá lắm, chẳng cần vào chỗ chết làm gì. Tôi cảm nhận được hơi thở địa mạch. Có khi ở đó có cơ hội lớn hơn. Đi cũng được, nhưng ở Đại Hưng Sơn, tôi phải định lộ trình. Tất cả phải nghe tôi. Được, chỉ cần tìm được cây trà. Điều kiện tùy anh. Tôi cũng đi, cho tôi một chân. Đây là chướng khí độc. Hít phải là ảo giác ngay, đeo mặt nạ vào. Tôi thấy địa mạch rồi. Cửa gió ở dưới đất. Mở ra là tan chướng khí. Anh nhìn thấu được địa khí Đại Hưng Sơn. Máy móc hiện đại cũng chịu thua. Tôi đã bảo rồi, Lâm Xuyên giỏi lắm. Anh Lâm, anh làm tôi bất ngờ quá. Đừng mừng vội. Cửa gió chỉ trụ được 2 tiếng, theo sát tôi, sai một bước là lún bùn. Bản đồ ghi phía trước là đất bằng, sao giờ toàn đầm lầy đen thế này? Địa hình núi thay đổi theo năm. Thái tuế làm đổi dòng sông ngầm. Bản đồ của cô lỗi thời rồi. Đã bảo đi theo dấu chân tôi. Cô Tô, đây không phải đường nhựa đâu. Biết rồi, lần sau tôi ôm chặt anh. Là đại hồng bào hoang dã. Nhìn thân cây này xem. Tuổi cây chắc hơn 300 năm.
Không chỉ là trà, đất này giàu khoáng chất hiếm. Đây mới là lõi địa mạch. Hái búp non thôi. Mỗi cây chỉ hái 1 cân. Đừng làm hại rễ cây. Lão Long, chướng khí tan rồi. Lâm Xuyên chắc ở trong đó. Đại ca, có dấu chân mới trên đất. Bám theo là thấy. Chúng không thoát được. Theo sát, đợi hái xong. Bắt sống cả người lẫn hàng. Cứu tôi với, tôi lún rồi. Kéo nó lên, đi tiếp đi. Lâm ông chủ giỏi thật. Số này tôi nhận nhé. Ông là ai? Dám cướp đồ của Bạch Cầm. Nhà họ Bạch ở thành à? Nhưng chết ở đây. Ai biết được? Chết đi. Dám chống cự. Lên hết cho tao, sống chết mặc bay. Trên đất của tôi. Mà dám làm cản à? Địa mạch, mượn lực. Đá lật. Động đất, lại là Lâm Xuyên. Lũ tép diêu các người. Mà đòi cướp đồ Đại Hưng Sơn. Lại chiêu này nữa. Ông đấy, chạy mau. Đã đến đây rồi. Thì làm phân bón cho cây đi. Ông là ai? Vừa rồi không phải ngẫu nhiên. Chỉ là may thôi, đất Đại Hưng Sơn vốn không chắc. Lâm Xuyên. Mẻ trà này, Tô Thị trả 30 triệu bao tiêu. 30 triệu mà đòi bao tiêu, tôi trả 50 triệu. Khách nhà họ Bạch cần trà này. Viện nghiên cứu trả 40 triệu. Thêm đặc quyền miễn kiểm. Đừng tranh nữa. Trà hái được 30 cân. Mỗi nhà lấy 10 cân. Giá 15 triệu. Biết điều đấy. Chia đều cũng được, nhưng phải ở khách sạn nhà tôi. Lâm Xuyên, tôi làm cố vấn cho ông. Đừng hòng bỏ tôi. Sao sau lớp vỏ lại rỗng? Sơn Quân, ngồi sau cửa sợ quá. Xem ra sau cánh cửa đồng này mới là kho báu thật sự. Sơn Quân, ngồi đáng sợ quá. Tôi không dám qua. Sao trong núi lại có cửa đồng? Đây không phải đồng, là gỗ âm trầm của núi này. Ngoài phủ bột quặng đồng chống mục. Thế sao Truy Phong lại sợ thế? Do phân chim thú tích tụ trăm năm, lên men thành khí độc nồng độ cao. Cảm nhận địa mạch, tìm chốt cửa. Thông gió rồi. Đợi khí độc tan hết chúng ta vào. Đây là gỗ bách núi cực phẩm. Nhìn lớp vân gỗ này xem, tuổi cây chắc hơn 100 năm. Mọi người nhìn lên trên kìa, toàn tổ yến vàng hoang dã. Hàm lượng dầu rất cao. Gỗ bách với tổ yến huyết này, giá trị đống này phải tiền tỷ. Gỗ bách này không mang được, lấy mẫu yến trước đã. Mai mang máy móc tới. Lão Long, hươu tới rồi. Các ông tha cho tôi đi. Báu vật Đại Hưng Sơn. Hôm nay tôi lấy sạch. Lão Long, cửa vào kìa. Nổ hay bắt ngươi? Nổ tung cửa ra. Đống này phải là của tôi. Mượn mắt chim ưng. Ngoài kia có người. Lão Long lại dẫn người về rồi. Còn dám quay lại à? Tôi gọi người nhà họ Bạch tới ngay. Dưới này không có sóng. Để an toàn, không thể ở lại đây. Cầm lấy đồ đi. Men theo bãi cạn ngầm bên trái. Đường đó thông ra ngoài thung lũng. Ra ngoài tìm người giữ rừng ngay. Còn anh định đối phó với bọn chúng một mình sao? Không còn thời gian đâu, ở lại chỉ vướng chân thôi, đi mau. Muốn cướp núi của tôi à? Hôm nay cho các người không đường về. Cửa mở rồi. Lâm Xuyên chắc chắn ở trong đó. Đúng lúc, nhốt chết bọn chúng ở trong. Lâm Xuyên, không muốn bị nổ chết, thì cút ra đây dập đầu đi. Lão Long, lùi lại, còn 30 giây.
Cảm nhận địa mạch, tìm điểm yếu nhất của vách đá. Muốn nổ núi tôi à? Nằm mơ đi. Đại Thanh Sơn không chào đón các người. Thuốc nổ rơi xuống nước rồi, trên kia có người. Bắn đi. Uy áp hổ thần. Muông thú nghe lệnh. Tiếng gì thế? Lợn rừng đấy, bắn mau. Ôi, gỗ bách quý. Khúc này bán được khối tiền. Cứu tôi với, cứu tôi. Cút ra, đừng vướng chân tao. Lên đây. Lâm Xuyên, anh cứu tôi. Tôi sai rồi, tôi không nên cướp của anh. Tôi cứu không phải vì tha thứ. Đời còn lại của anh thế nào? Để pháp luật phán xét đi. Yến xảo, toàn yến quý. Dưới kia lợn rừng chưa đi. Mình rút thôi. Rút gì? Vơ vét đi. Gấu đen. Bắn, giết con vật này đi. Trên đất của tôi. Đừng hòng làm càn. Huy hổ thần, ngươi ra. Đồng chí Kiểm Lâm, nó đang hái yến trên dây leo, bắt nó lại. Mở mắt ra mà nhìn cho kỹ. Lâm Xuyên là hướng dẫn viên của tỉnh. Cậu ấy có giấy phép khai thác hợp pháp. Chỉ có các người mới là kẻ trộm. Giải hết đi, anh không sao chứ? Tôi vừa nghe tiếng lợn rừng, sợ chết khiếp đi được. Tôi không sao. Thần núi luôn bảo vệ người ngay. Chú Lâm, bách nhai là hóa thạch sống đấy. Tổ yến này là loại huyết yến thượng hạng. Đống này đáng giá bao nhiêu? Cộng cả trữ lượng ở hố trời nữa, tổng giá trị hơn 100 triệu đấy. Hơn trăm triệu. Tiểu Xuyên, nhà ta giàu to rồi. Bố, đây mới chỉ là bắt đầu thôi. Các đồng chí đừng bắt nó còn phải đi học đại học. Đồng chí Kiểm Lâm ơi, xin hãy nương tay, chúng tôi chỉ có mỗi đứa con trai, tránh ra, Lâm Diệu tông tội săn trộm, phá hoại môi trường, chứng cứ rành. Lâm Xuyên, tôi hối hận rồi. Tôi không nên cướp của cậu. Lớn rồi, phải trả giá cho lòng tham thôi. Lâm Xuyên, cậu làm ông chủ lớn rồi. Cậu xin đội Kiểm Lâm giúp đi. Hồi bác gái ép chúng tôi chia nhà, bác có coi chúng tôi là người nhà không? Chúng tôi sai rồi. Chúng tôi thực sự biết lỗi rồi. Giờ mới biết sai à? Lâm Xuyên nó giúp cả làng làm giàu, còn các người chỉ biết phá hoại, đáng đời. Lâm Xuyên, lô hàng 150 triệu này, nhà họ Bạch bao hết, chiều tôi chuyển tiền cho cậu, cô Bạch muốn ăn mảnh à? Lô hàng này Tô thị chúng tôi tìm thấy trước, chúng tôi trả 180 triệu, hai vị đừng tranh nữa. Tôi không định bán đứt lô hàng này. Ý cậu là sao? Tôi muốn thành lập tập đoàn. Yến xào và nha phổ là hàng xa xỉ. Cung ứng có hạn. Cô Tô phụ trách kênh phân phối. Cô Bạch phụ trách đấu giá, chuyên gia Diệp bảo chứng. Ba bên hợp tác. Tôi sẽ tạo ra một đế chế thương mại. Lâm Xuyên, giờ lành đã đến, cắt băng thôi. Hôm nay không chỉ là ngày thành lập tập đoàn Xuyên Tinh, mà còn là ngày tôi thực hiện lời hứa. Ồ, ngày tôi mới khởi nghiệp. Được mọi người ủng hộ, tôi từng nói. Chỉ cần theo tôi làm, tôi sẽ không để mọi người thiệt thòi.
Tất cả thợ hái thuốc và người giữ rừng của Xuyên Tinh. Cuối năm mỗi hộ được chia 10 vạn. 10 vạn. Lâm Tổng, anh đúng là ân nhân của làng ta. Được. Lâm Tổng giờ đã là tỷ phú rồi. Có nên tính chuyện định cư ở tỉnh không? Biệt thự nhà họ Bạch luôn chào đón anh. Kênh phân phối của Tô Thị đã mở rộng toàn diện. Sau này tôi sẽ tới Đại Hưng Sơn nhiều hơn. Tôi vừa xin kinh phí cho viện nghiên cứu. Tháng sau sẽ đặt phòng thí nghiệm tại công ty anh. Lâm Tổng, mong anh chiếu cố. Nào, cạn ly cùng 3 vị đối tác. Chúc mọi người cùng phát tài. Sao hắn cứng đầu thế nhỉ? Anh. Bạn bè đều biết anh là tỷ phú rồi. Có tiền là một chuyện. Còn em ở trường phải lo học hành cho tốt. Ồ, náo nhiệt quá nhỉ? Ai là Lâm Xuyên? Tôi đây, ông là ai? Tôi là Hồ Tam Gia, chủ tiệm sâm trường Bạch Sơn. Nghe nói Đại Hưng Sơn có cao thủ. Tôi đến xem thử. Biết cái này không? Dâu sâm núi ngàn năm đấy. Ngoài kia không có đâu. Đại Hưng Sơn chỉ là cái ao nhỏ. Lâm Xuyên. Đây là 50 triệu. Mua đứt kỹ thuật của cậu. Theo tôi đi hội hái sâm. Cậu sẽ làm người tìm bảo cho tôi. 50 triệu. Hồ Tam Gia, ông không hiểu thời thế rồi. Tập đoàn Xuyên Tinh của tôi có hơn 200 triệu tiền mặt. Tôi không thiếu tiền. Trường Bạch Sơn tôi sẽ đi. Nhưng là để thâu tóm ông. Được, thằng bé này ngông thật. Cứ tưởng làm vua ở Đại Hưng Sơn là giỏi, tưởng mình vô địch thiên hạ rồi à? Có vô địch hay không? Đến lúc đó ông sẽ biết. Ra khỏi Đại Hưng Sơn, cọng cỏ ông cũng chẳng đào được. Tôi chờ xem cậu chết ở trường Bạch Sơn thế nào. Lâm Xuyên, ở Đại Hưng Sơn mình có đủ cả rồi. Sao phải đắc tội với kẻ đó? Bố, tài nguyên Đại Hưng Sơn phải giữ. Không được khai thác bừa bãi. Xuyên Tinh muốn làm đầu tàu cả nước, phải mở đường ra thị trường ngoài. Lâm Xuyên nói đúng đấy, ta không đi tranh giành miếng ăn, Hồ Tam Gia sớm muộn sẽ phá nát thị trường ta. Đã quyết rồi thì thôi, chơi lớn một phen. Tuyến vận tải nhà họ Bạch ở Đông Bắc, anh cứ dùng, em sẽ gửi anh dữ liệu địa chất mới nhất ở trường Bạch Sơn, nhờ cả vào mọi người. Đợi tôi khải hoàn trở về, biển hiệu Xuyên Tinh sẽ treo khắp cả nước. Đông Bắc lạnh lắm. Vào rừng sâu rồi, đừng có đối đầu với bọn ác bá. Mẹ yên tâm. Con trai mẹ giờ không còn là kẻ trượt bảng vàng ngày xưa nữa. Anh nhất định sẽ là vua khai thác rừng giỏi nhất. Truy Phong, đường núi tuyết xa xôi, mày ở lại giữ nhà cho tao. Cầm lấy thẻ phụ không giới hạn này. Ở Đông Bắc cần tiền để mở đường, đừng có tiếc tiền. Đây là ngọc ấm gia truyền nhà họ Bạch. Anh là người em đã chọn. Phải bình an trở về. Đây là bộ đàm vệ tinh cao cấp. 8 giờ tối báo tin nhé. Tôi nhận lòng tốt của các cô. Đợi tôi lấy được Sâm Vương. Về sẽ mở tiệc mừng công. Hội chợ dược liệu lớn nhất. Đại hội hái sâm Trường Bạch. Tháng sau sẽ tổ chức. Giới buôn đã đổ về đây. Dưới lớp băng tuyết này, ẩn chứa linh vật đất trời, khiến thần hổ cũng động tâm. Đúng là bãi săn cực hàn. Quy tắc Đại Hưng Sơn do tôi đặt. Trường Bạch cũng vậy, tôi định. Tâm thư gửi đến những người bạn thân thiết của Bình luận phim Channel. Chào mừng các bạn đến với Bình luận phim Channel, nơi chúng ta cùng nhau bước vào những câu chuyện đầy cảm xúc, xuyên qua không gian và thời gian, khám phá những thước phim trùng sinh, xuyên không, tình cảm và cả những triết lý sâu sắc về cuộc đời. Mỗi bộ phim là một chuyến hành trình, đưa ta đến với những ký ức hoài niệm,
để rồi từ đó ta trân trọng hơn hiện tại và hiểu rõ hơn giá trị của những điều bình dị quanh mình. Đó có thể là câu chuyện về một người quay trở lại quá khứ để sửa chữa sai lầm, hay một vị thần y xuống núi cứu giúp thế gian, hoặc những mối tình đầy trắc trở nhưng đậm chất nhân văn. Chúng tôi tin rằng điện ảnh không chỉ để giải trí mà còn là những bài học cuộc sống, là tấm gương phản chiếu tâm hồn, giúp mỗi người tìm thấy một phần bản thân trong từng câu chuyện. Và trên hành trình này, sự đồng hành của các bạn chính là động lực lớn nhất để chúng tôi tiếp tục sáng tạo và mang đến những nội dung chất lượng nhất. Cảm ơn tất cả những khán giả thân yêu đã luôn ủng hộ, lắng nghe và chia sẻ cùng Bình luận Phim Channel. Hãy tiếp tục cùng chúng tôi khám phá những câu chuyện hay, để mỗi video không chỉ là những thước phim mà còn là những cảm xúc đáng trân quý trong cuộc đời. Trân trọng, Bình luận Phim Channel.